to get that like a tempo going on. It has a very good front line, back line, and support team. We got Zac, Pantheon, and Rakan for the front line. We got Graves, Zeri for damage line, and Seraphine and Zyra for the CC and shield utility value. The itemizations are very simple. You want to give Zeeks to Zeri, you give your damage AD itemizations to Graves, you give your AP itemizations to Seraphine, and you give your tank itemizations to the rest of your frontline like pickers based on your preference. There's two main ways to position this composition. You can clump it up like this so that it is very well equipped to deal with enemy melee units, or you can actually put Graves more in the front, such as this. Like this. We can move our units board by board, keep Zyra near the Seraphine so that she gets the shield value, and we put Zac and Pantheon in the front. We're actually missing one piece. Wait, what is this? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. What's number 8? Off here. We'll fix it in post. Usually when you hit level 8, there is one more unit that you're supposed to add in. It's supposed to be Lee Sin, it's supposed to go here. But if you don't have a Lee Sin, it's fine. Don't panic. We can move the units one step here and position like this so Graves can get through the enemy front line and kill the enemy back line, such as Zyra or Deja. So this positioning is actually much more focusing long-range carry units such as Zyra or Deja. Any questions? Professor Bebe, I forgot my pen in my bag. Can I go get it? No. Okay. Okay, Professor Bebe. Đây là ông này có ông này là BB này mọi người. Let's say with this, Tuấn Anh nhá. like you said before, there's many players going to this composition, but sometimes we see players forcing this, and it's not good. What can we tell to go to this composition? What instinct do we have to force this? Now that is a fantastic question. Fantastic question. Thank you. All right, now the most important thing in deciding for going for a specific composition, whether it is Seraphine Graves or not, mostly depends on your itemizations and augments. Now, Seraphine Graves usually use items such as Zeeks and Edge of Night, so you want to make sure to have a lot of swords to make that comp working. So starting from the first cursor, if you pick sword, làm sao để share ta? that can help you build into items such as Zeeks and like Edge of Night, then you are more likely to have a successful Graves Seraphine composition than people that do not. Professor Bebe, could you tell me what this all sounds great, but what is this comp good against and what is it bad against? That is also a very good question. I just want the pen. All right, that's also a fantastic question right here. Đây anh tí nhá, anh share vào cái page. Does not have a matchup. It is a composition that is very flat in terms of battle power, so it's not really countered nor counters a specific composition. Ooh. Yes. So usually when you expect the Great Surfing composition to lose, it is usually when your level 8, level 9, 4 and 5 cost 2-star opponent carries are online and outvalue your composition. That's usually the timing for when it loses. But before then, it should be good against almost every matchup. Matt, do you want to try again? Okay. Yep. Focus. Đang nói về đội hình Seraphine Graves. Can I have a piece of gold? Để Sure. lắc. I got a question to follow it up. It's good. What do I spend this on in this composition? Because it's level 7. I'm gonna have a lot of these, more than one, but it's a prop. So what do I spend all that on? Well, Matt, that was actually a good question. Good job. Nice. All right, so as you can see, the Grey Seraphine composition, we don't need to look at the board. The Grey Seraphine composition is actually a very cheap comp. It only requires 7 units, meaning that you don't need to go spend 40 or like 90 gold going for level 8 or 9. You can use that money instead to reroll for Graves, a Pantheon, a Seraphine, and all the units that is needed to make the composition work and happen. So you just need to focus on getting your 2 and 3 cost 2 stars first. Right, and then you find Graves 1 star, you find 1 Pantheon 1 star, so you get your 4 cost 1 stars, and then you save up economy because that should be enough to save you eco, and then you can decide to go to level 8 to find maybe like a Graves 3 star or the rest of your upgrades. If you can't find a 4 cost 3 star, you can also go all the way up to level 9 and look for Bard and Soraka for support finish. Professor Bebe, if everyone else is taking this composition, you can't find the units, is there anywhere else you can put these items to make a different composition maybe? The Grave Seraphine composition doesn't really have that much flexibility. Usually if you decide to all in onto a Grave Seraphine comp, you're re-rolling at level 7. So the only thing that you can maybe go for is Dark Flights, but not that much flexibility.
Okay. Okay, one last question. This is genuine. If you have we were talking about the items, for example, the belt, the sword that we need in the carousel and that. But if you have a belt, what should we prioritize? The CK or the Morello? That is actually something really important to discuss. Do we want to make Morellonomicons with the belt? Do we want to make Warmogs for tank itemizations? Or do we want to make Zeeks for the extra damage on Zeri? Now, we're not going to discuss Warmogs because you're focused on damage itemizations. If you want to, the decision to make a Morellos or not depends on how much healing your opponents have. Like, do your opponents go for a 5 Js into a lot of a HP regen, into a bunch of Bloodthirsters? Or do they just go for flat damage like a bunch of swift shot like a warrior compositions, right? If your opponents don't have much healing, then it is better to give Zeeks to Zeri and Graves so that they are able to mow down the enemy composition immediately. Okay. Difference whether they have a healing or not. But if the enemy does have healing, it is better to go for healing reduction to get that a healing output to decrease and do damage that way. Okay. Am I the only one who brought a pen? Okay, that's for a thing. Samuel đang set up đội hình nên là đánh ở chuẩn bị đánh rồi nhưng mà anh vẫn chưa biết là bao giờ đánh. Bây giờ 7 giờ rồi này. Với 17 giờ rồi mà vẫn chưa đánh. Incredible exclusive rewards. So if you want maybe a new emote about this is the time. Rewards. Oh, we can use that as rewards. I love it. Wait. They're telling me they have the first game Giống như là ready. nó đang làm một really trò mini game hay sao? We've all been waiting for this. So the casters are gonna go and get it. Frodan, Admirable, and Mace, welcome. Thank you so much, Kali. I love being here, and of course, I'm here with the NA Copium. I just have it to say, guys, you're here representing what even Esha rooted for, of course, Frodan and Admirable. I love being here with you guys. How are you feeling on game number 1? My goodness, am I so pumped to be here. If you had told Chắc me chuẩn at bị the vào start of game 1 rồi. TFT that this is where I'd be standing coming around to this set, I wouldn't have believed you at all, and I just could not be more excited for this. Just 32 of the best right now. I feel like the field has never been tighter in terms of its skill cap, and Dan, I'm sure you're feeling kind of the same thing here. It's crazy. The stage is huge. We can't even really take up the entire stage. We're making up Professor Academy segments just to justify the ability to use this huge stage. Biết tôi là ai không? Dragons are massive. Lại chả không It's biết. just so exciting to be here, and the stakes have never been higher, just like you mentioned. Ủa, The prize pools ông out thấy there cái is link này là $150,000 ông đăng ký kênh của tôi hay là ông thấy cái link ở trên tôi đăng ở trên $150,000 page hay trên group vậy Việt? Yeah, absolutely, and they will all be fighting to get that money, of course. But first, they must pass 10 rounds of TFT, and of course, the first. Hình như ở YouTube này á, ở YouTube này độ trễ nó thấp hơn nhiều luôn á. Đây là lần đầu tiên tôi lại YouTube nên tôi không biết, nhưng mà độ trễ tôi cảm giác nó rất ít luôn. Have a look at the lobby already that we're going to be hopping in, and I know there's something very exciting for you guys. There's something very exciting for me. So why don't we hop? Trễ siêu ít luôn á. One of the first things that comes to mind for me is just Thông báo tên ok. Worlds Ok, lobby 1 chúng ta có Sung Chê, vô địch Trung Quốc này. My Paradise là ông này của Hàn Quốc. Chúng ta có Soju, ok Soju này, Soju NA này. Desic ông này cũng nổi tiếng ở bên EU lắm này. Lobby này ghê phết. Còn cái ông Bin Taeum kia cũng của Hàn Quốc nhưng mà không biết của ai. Lobby này có một người Trung Quốc ở bãi đái thế. Vậy là 3 lobby kia có 4 ông Trung Quốc còn lại. YouTube xịn hơn á. Tôi biết là YouTube nó sẽ tăng trải nghiệm của anh em lên xem stream nên là tôi thấy YouTube khá ok. It's K3 Soju. So much expectation falls upon his shoulders because he doesn't represent just North America. He kind of represents the popular influencers and streamers from the West up against these players from the East like Shunga from China, who is also an incredibly strong player. Yeah, 100%. I think Soju is the one player that everyone vào luôn rồi. You could name drop someone, it would have been Soju, and of course he is in now and has a lot to prove to the community, to himself, but just by making it here, I feel like he's vào luôn game 1 rồi, nhanh vãi đái. Game 1 chúng ta có ông vô địch Trung Quốc này mọi người. Có vô địch Trung Quốc với Ke Soju này. Ke Soju của Na này. And is finding a belt off of this one, Dan. Yeah, let's get it started. Day 1, round 1. We're on double. Ông này là của Pháp à? Ông này của Pháp. Double 61 này của Pháp.
the player that North America respects the most from EMEA, and I think it's rightfully so. You look at his results, look at his stats, look at his consistency. Also, he's so mysterious, Mix. It feels like not many people really know much about him outside of France. Okay, so let me tell you a little bit about him. He's super young, right? The last time he won the EMEA Cam này. title, he was Con nhỏ nào ngồi sau Cam cũng đấy. Very, very young player, much younger when he won the World Championship. And ông này hay đứng top của EU lắm. History that we like to forget, where we were very excited about sending KC Double to Worlds last set. Vãi lìn à, hai nước mắt. Hai nước mắt này mà có 3 Thủy Long sớm thì ngon. Còn nếu mà không có 2 Thủy Long sớm thì cũng hơi đần. Chỉ có 3 Thủy Long sớm thì cái nước mắt này mới ngon nhất thôi. Còn không thì chơi Kaisa cũng được, nhưng mà Kaisa kiểu Kaisa Blue thì không mắt không mắt đan lắm nhỉ. Người yêu ngồi sau này chỉ giáo. Không, người yêu ngồi sau chắc đi stop mấy thằng khác. Ok, ông Fritz này là của Argentina mọi người. Nhìn mặt chất vãi lìn, nhìn mặt cứng vậy. Ôi nhưng mà sao cái sân đấu này lạ nhỉ? Mọi người có thấy sân đấu này lạ với đá không? Early, for example, in Gizmos and Gadgets and get that innovator extraordinaire supreme. I'm not exactly sure what title he wants to go for, but here we go already. Wow. 2-1 prismatic. Đã kim cương luôn. Rồi ông kia quất luôn đấy luôn. Ông người Pháp kia quất luôn linh hồn Kim Long rồi. Vương miện Kim Long rồi. Some of the most difficult ones to evaluate are econ based. Do we take things like golden tick in the bottom left for Slooper? He chose ông vô địch Trung Quốc thì lấy 2 cái bốc đồ. Ông D6 kia thì hỏi chấm lấy cái hồi máu đi chứ còn gì. Ông góc trên bên trái kia lấy hồi máu chứ còn gì. Hồi máu mạnh nhất. Thì đã đổi lại kim cương đầu game mà. Cũng được. Ông kia lấy đấu sư mà ông lấy đấu sư. Mà ông lấy cái ghép siêu công nghệ. Ui ông này lấy làm nóng à. Ui một ông lấy vương miện sát thủ luôn anh em. Chiến với đái. It gives you that feeling of how much chaos is actually going on in these styles of lobbies. We do have 8 players here. There's a lot to go over in these spots, and so I'm glad we get to take these perspectives and kind of break them down one by one. Kama sát thủ. Absolutely, and we also, I was very excited for it. Ezreal Blue với con Twitch 2 à? Vãi lìn Twitch 2. Not going for the cursed crown, which is one of the augments that can give you so much strength, but at such a cost. Yeah. Có người không chọn không chọn vương miện hắc hóa anh em. Thì đéo là lấy cái vương miện hắc hóa thằng này được. However, one thing really I want to call out is D6 already slammed a blue buff while playing Preparation 3, meaning that he's not going to try to go for something default like a Seraphine Graves water gun composition. A lot of people would probably think about Protector's Vow, try to play off that tier, maybe start going for Z's components. D6 is a very flexible player. Let's see what he's going to be playing later in this game. Yeah, I do agree with that too. It's kind of unusual to see him have this like commitment feeling style of line when you slam that. My Paradise. Nếu Hàn Quốc này là đi ngồi cùng chỗ đánh rồi. Ông này lấy vương miện sạt tiễn. A lot of people are down on it. Speaking of a comp that I think is a little bit on the underrated side, we have Slingshot Emblem Slam with the Rage Blade, which gives My Paradise 2 possible lines. We can có một con Varus này, 3 thượng long, ok. Anh bằng một con lợn lòi được. The other option would be to go for a reroll Yone composition, and it heavily depends on whether or not My Paradise has that angle. You can see that Yone on the right side of the bench. Keep an eye out for that. Yeah, he's just waiting there, lurking in the shadows to come out and do some slicing. But for now, it has to be the Nidalee that carries this board, and that will My Paradise. Em mà sao ông này ít đồ nhỉ? À, ông này có 3 mảnh nhưng mà 2 mảnh là đóng cái lời thề hậu vệ luôn à? Maybe going into 5 swift shots, which just makes me incredibly happy. It's true. Ever since they buffed Nidalee 2 luôn. Late stages of swift shot, 4 and 5 swift shot are actually a huge jump. Speaking of huge jump, Nidalee 2 also brings stability. A lot of people are off the Astral hype train ever since the beginning of the set. Astrals have been repeatedly nerfed, and that actually scared so many people away. It's all about Shimmer, it's all about Lagoon. Those are the econ traits you play, but people forget if you have 2-star Astrals to get started off, it's just as effective. It's powerful as well. Like you're getting that gold from it. Your units are still 2-star, so they're going to be naturally stronger than 1-star units. There's just no really other way to consider it right now. I'm looking at My Paradise 2 coming out of a 3rd place in the Legends Cup for Dragonlance, and usually they tend to tout themselves as the strongest Seraphine Graves player from Korea, and a lot of the peers also
agree with this. So seeing this be just a completely different line as we open it up, where you're just not even anywhere close to being able to take that. Sorry, I'm laughing because I talked to my Paradise and I was like, hey, you know, it's so great that we get to talk to some of the Korean players. How are you feeling? Do you think Korea can win? And he was like, yeah, absolutely. I think we can. And I was like, are you going to win? And he went, no, I went 8-8-8 in this Korean. That usually is a good sign, actually. Not having a huge ego about your play and staying humble and observing. I think that's one of the biggest things, the mental going into the tournament as we take a look at the early carousel choices. So remember, Bintum did start off in a little bit unusual position. He ends up taking a spatula. We'll see if he's able to capitalize on that later on. Did he end up taking things like that assassin crown? I don't believe so. Để anh em mình đang cố gắng share cái link YouTube. I'm curious how huge of an incentive that is to actually take the loss streak angle when you open with a Nerf's grab bag. If that first carousel has a spatula, it's a massive advantage, and we're seeing Day6 board right now. Just a big change take place for that high econ. Ok. Ok, ông này lấy làm nóng. Lấy làm nóng sau 3 round thì đã làm nóng được 4 con luôn rồi. Ông này định chơi Kaisa, ông này định chơi Kaisa rồi. Ông này định chơi đội hình Kaisa Jack 3 sao rồi. Bắt con Manfire, bắt con Jack kìa. Lợn lòi thì mới 2 số thôi nhưng mà đang làm nóng con Nasut nữa. Ngon đấy, ngon đấy. Mấy con này mà 4 số sớm ấy, nó mạnh lắm anh em. Ui mà ông này lấy đấu sư nhìn hơi khỏe. Kesoju anh em. Sao Kesoju không có ấy nhỉ? Kesoju không có camera à? Tính ra thì cái meta chung kết thế giới này anh em, xem ở bên Trung Quốc thì mình thấy đội hình Seraphine là ổn áp nhất này. Không thì có một đội hình nó hay chơi là Aurelion Son hộ pháp. Aurelion Son 6 hộ pháp. Will he be able to even hit it, right? There's obviously a really big boost because you're getting Lagoon, you're getting Shimmer, so a lot of econ compared to other reroll traits like the Yone. Hits a Volibear in the shop, which is huge for the 3 Shimmer, and we can start racking up that gold, but Day6 also lost 4 times, so now he has to weigh Volibear ở Volibear luôn. Nhưng mà chắc chưa cho 3, chắc là chưa cho 3 Kim Long vào đó. Bởi vì 3 Kim Long ông này đang làm nóng con Volibear đấy anh em. Bây giờ mà cho con Volibear vào thì lại không có Volibear làm nóng. Hay là chơi luôn 3 Kim Long? Không. 3 Kim Long không? Không. Công Kim Long, 3 Kim Long. Cái này hơi đần anh em. 3 Kim Long này Ngọc quá khổ này hơi đần. Nhưng mà khi nào mà cái đội hình Kaisa này mà lên 3 sao thì chắc có vẻ khỏe. Ok, cảm ơn ông đang cháy My Paradise. Ông My Paradise đấy là lấy linh hồn xạ tiễn này. Vương miện xạ tiễn. Sung Jae vô địch Trung Quốc. Chơi ui vãi đái. Lấy 2 cái bốc đồ mà thua đội hình lấy cái ghép siêu công nghệ. Ui vãi lìn á. Zone 3 đồ đẹp luôn. Zone 2 3 đồ đẹp nhưng mà mình không biết là Huyễn Long là Huyễn Long gì anh em. Thật sự cái chung kết thế giới này nó hiển thị không hay bằng ở bên Trung Quốc. Ở bên Trung Quốc nó hiển thị hay hơn nhiều. Nó hiển thị nha. Ngay cạnh cái dấu này này, ngay cái dấu Huyễn Long thì nó sẽ hiển thị đấy là Huyễn Long hệ gì. Với lại là nó hiển thị là con măm hệ gì luôn. Chứ bây giờ mình nhìn con Zone chém này mình đâu có biết con Zone hệ gì đâu. Hơi đần. Disincentivize the idea of a loss streak. Yeah, unfortunately does not get another stack on the Olaf here. He would have very much liked that, but it's not going to happen in this PvE round. Damage just too high of what he's having here. But mạnh quá. Con Zone 2 đẹp đến chết luôn á. Mà sao ông này đào được đưa ra 3 đồ đẹp nhỉ? Cái cùng đao Winsu là của cái linh của cái vương miện của cái vương miện xạ tiễn luôn. Còn ông có một kiếm BF rồi, ông này đi chợ lấy thêm một cái cung nữa, ghép gì khổng lồ. Mạnh vãi đái luôn. Có cả Olaf mà. Absolutely. So with that, Ở kia chơi quyết định là chơi bạo long sát thủ rồi. Nhưng mà nhìn hơi đần.
As you said, Froden, 64 HP is not a lot to work with in 3-1, has been lost streaking even harder than DAZIC, and I just want to check in and see what the board looks like. The last time we saw them, there was a tactical Nhìn con round Yone that không popped tụt up. máu luôn. So where is this board going? Yeah, we already see where Fritz is going to. He wants to kill. Căn bản là mình vẫn chưa biết là con Yone nó là hệ gì, Huyễn Long hệ gì, cay vậy đấy. Chứ nếu mà Huyễn Long mà khảm kiếm phép nữa thì hơi kinh. Hai cái Huyễn Long ngon nhất để đấu cái con Yone xạ tiễn này thì chắc là Huyễn Long khảm kiếm phép với lại Huyễn Long song đấu. Lãi bạc thì chắc là những ông nào mà có bốc đồ thì là ngon nhất. Soju lấy cái Soju lấy khổng lồ quá. Bây giờ là có hai ông đang cháy anh em. Một ông ở Pháp này, một ông Pháp với một ông ở Hàn, ông Paradise này thì mạnh quá. Đấy làm nóng luôn. Gọi là chốt bài Yone 3 sao đấy. You look at things like Yone that wants to stay in the back line, guess what? Assassins are going to jump onto it. You solo Deja or Kaisa as your backline carry and everyone else walks to the front because they're melee. They're also going to get swarmed by assassins. So, có hai ông cháy, một ông là cái ông một ông là ông này. Vãi lì là level 6 có Idat thì đéo nào. What the fuck? But I'm seeing something that's explaining what's going on. KC Double has been on fire, has the 5 shimmer scale on lock. Ê, ông này mà có thêm một con nào nữa. Thì ông này mà có thêm một con rách nữa là 7 kim long luôn đấy. Hello Chiến nhá. Hello em. Vãi đái ạ, 3.2 có Idat luôn. Mà level 6 50 tiền chứ. Sao thua? Sao thua? Quẻ vãi đái luôn. Red Dog rồi. Kim Long top 1 rồi anh em ạ. Kim Long này lên tại vì ở đầu game nó kim cương không nào có linh hồn rồng ấy. Nên là không có 6 rồng thì ông này chơi Kim Long. Thứ một là chơi 9 Kim Long lên level 9 hoặc chơi 9 Kim Long. Hoặc là chơi Kim Long, 7 Kim Long và 9 Kim Long gì đấy lên level 9 xoay rồng ông này top 1 rồi. Cái này mới game 1 thôi Chiến ơi. Vừa đi xả về à? Cái này mới game 1 thôi anh em, nhưng mà ông này Kim Long này top 1 rồi. Kim gọi thế này thì chịu. Ông này lấy ấn sát thủ để chơi tinh hoa bạo long anh em. Ui, ông này nhá, vương miện sát thủ, trái tim sát thủ. Ông này đánh 6 sát thủ được luôn đấy anh em. Vãi đái thật, 4 sát thủ rồi kìa. Và 4 sát thủ mới có 2 con thôi nhá. Bây giờ ông chỉ cần lấy con Diana với con Nila nữa quất con mẹ 6 sát thủ, nhưng mà quan trọng ông phải đép máu được. Ông này đang còn 66 máu. Tí không ra, không giàu thế, kiểu gì mà không ra được. Giàu thế nhiều khi không cần ra con rồng kim 2 ấy chứ. Ông lên 9 con được ấy chứ. Ông giàu quá, ông vừa giàu. À không, nhưng mà vừa thua rồi. Chắc thua nhà Yone xạ tiễn. Giàu lắm anh em, 5 kim long tầm này giàu lắm. Ông ấy chỉ cần một con rách nữa là 7 kim long mà. Ok. Con rách này né nhiều quá nên là thắng con Renga đấy. Lobby kim cương mà anh em. Có ba lobby khác đang đánh đồng thời lobby này nhá. Nhưng mà đây là lobby người ta chọn để chơi thôi. Có nhiều ông đang lẻ đồ lắm. Ồ sao ông Trung Quốc kìa, ông vô địch Trung Quốc kìa. Xung cưa kia, ông kia có một cái thìa nhá. Nhưng mà vòng đi chơi lại không có thìa. Nếu mà có thìa thì chắc là đợi vòng đi chơi sau anh em. Vòng đi chơi sau khả năng có thìa đóng được cái giáp chết. We know this player does that, but about the acceleration that he will be able to do during these 10 games, because I think he has what it takes. Oh, we'll see. North America has gained a lot of respect. Đấy, ông này khỏe này sao thua? 80 vàng rồi, 80 vàng ngọc có khổ nổi con Volibear phải hết à? Lên luôn. Level 7, 53 tiền. 53 tiền nhá. Còn con chiến lợi phẩm kìa. Sao là lắp cái ngọc quá khổ vào thì sau 15 giây cả đội hình nó vả cho mỗi con tăng lên 50% sát thương chịu cho nổi. Ông này có cả giáp lửa đấy mà. Ồ, ông kia siêu du. Ui, tính ra cái ông xung cưa của Trung Quốc kia đội hình mạnh phết đấy. Có siêu du 2 đồ này, siêu du 2 đồ mà cái đội hình Ngọc Long Ám Long này cầm cái bốc đồ là ngon nhất rồi. Nhưng mà chắc con Volibear thường không đấm chết được con siêu du đâu.
Siêu du counter volley lắm anh. Ui, nhưng mà có khi gặp quá khổ 50 tiền deep. Cái tầm này 3.5 mà ngọc quá khổ 50 tiền nó mạnh lắm. 55 tiền lận. Đã thế lại còn kích tiền cho con kia được 40 số. That's a really big part of what makes this Jade package really strong when you get things that synergize so well with that attack speed and that healing that's stacking throughout each fight. I also feel like that in a prismatic opening, it really highlights the importance of how those combat augments are going Olaf 2 kìa. Ông top 1 kia Zone 2, Olaf 2. Không biết bao nhiêu con Zone rồi. Nếu mà Red Dog tầm 3 chấm này mà roll ra cỡ 5-6 con Zone tí lên đầu 4 chấm phát roll đẩy mạnh luôn, roll Zone 3 đẩy lắp bi thì may ra top 1, chứ còn đội hình đấy thì hơi khó top 1. Ê, tính ra cái đội hình Ngọc Long này cũng nói đẹp phết đấy chứ. Nhưng mà ông ấy mới có 3 thôi, ông này slow roll rồi. Slow roll Zone. Mới có 3 con Zone duy nhất à. Nhưng mà được cái có con Olaf 2 à, cũng được. Siêu du đổ không mắt binh, thì ra cái bàn tay siêu du không mắt binh thôi, nhưng mà cũng không có đồ gì khác. Ông này nhiều nước mắt quá. Không có đồ gì khác. Không có cái giáp này, không có cung này. Nên bắt buộc phải đóng bàn tay. Has now found the Olaf 2 as well, and it is going to be yet another win for the Korean player. Really big win here for My Paradise build to keep that streak going, get that gold, because you notice he has only 3 Yones still. His entire bench was a Twitch 2, extra Jaxes. Where are the extra Yones? So it seems like while he does... Ông đang cháy chơi Zone xạ tiến. Zone xạ tiến 3 đồ đẹp ngay từ round 2 chấm luôn. Ngay 2.5 ấy. Ngay vòng đi chợ round 2 chấm ông đã 3 đồ đẹp của Zone rồi. Ông ấy lấy vương miên xạ tiến nên là có một cái cuồng đao Winsu với một cái ấn xạ tiến luôn cho con Zone rồi. Mà ông ấy Zone 2 sớm lắm. Ông ấy Zone 2 vòng đi chợ đầu tiên ông về ông đã có Zone 2 rồi, ông đép tới giờ luôn. Ông này đổ full phép luôn à. Đổ full phép luôn. May ra có cái váy kia đóng được vết kiếm. Yeah, it's also going to come down a little bit to what other players are holding. So some scouting might be something you want to do. Gần A3. Chắc không đâu. Austin. I'm not sure if he's going to keep them on his bench after that. Dây được. Chắc dây vào. And striking, we just have to call it out. The gold difference in this lobby as well as the level cliff between these. Quất luôn 7 ngọc. Quất luôn 7 ngọc tầm này chứ không chơi 2 hóa hình. À có mà, có chơi 2 hóa hình mà. 2 hóa hình 7 ngọc. Còn Jack thì nhìn kinh. Ông kia lấy... Ủa? À, ông kia được cái giáp chết kìa. Ông kia lấy túi đầu đấy. Nhưng mà ông kia là chốt đội hình chơi Kaisa anh em. Trên này có 2 ông tranh đội hình Kaisa với nhau luôn. 2 ông chơi đội hình Kaisa với nhau luôn nên là khả năng là 2 ông này đều đi rồi. Dù ông này có giáp máu thật đấy, à giáp chết thật đấy. Level 6 7 chết đấy, nhưng mà làm gì có con tướng nào, không có con tướng 3 sao nào hết đấy. Chưa có một con tướng 3 sao nào, ông này mới có 6 con Kaisa à. 6 con Kaisa, 8 con Jack à. Ui, nói 3 kim cương luôn. Rồi, gắt rồi đấy. Đấu sư. Ok đổi. Rồi ông Zone xạ tiến lấy túi đầu URF. Ui, linh hồn rồng kìa, nhưng mà ông kia không có thế để lên rồng. Cho ông ở giữa góc dưới kìa anh em. Mẹ linh hồn rồng nhưng mà không có thế để lên level 9. Có cái ông Kim Long ấy, cái ông Kim Long mà có cái thế mà được linh hồn rồng thì top 1. Rồi luôn ông Kim Long top 1 anh em. Ông Kim Long ra con mẹ linh hồn rồng, chơi Kim Long ra linh hồn rồng luôn. Austin level 8 luôn. Rồi ông này top 1 chắc. Ông này không thể trượt được top 1 anh em. Ông này top 1 100%. Red Dog. Linh hồn rồng luôn mà. Cái lõi như thế này là mà lại còn ra level 6 là con Idat nữa thì chịu. Là game bắt ông này phải top 1 rồi. Ông này có đánh gà đến mức mà thực ra là đi đến cái vòng này rồi thì không có ai đánh gà đâu anh em. Ông nào mà đỏ được đến mức này thì chỉ có loop game thôi chứ đánh cái gì. Hôm nay có 5 trận anh em. Chùi nó vả nữa. Ông này còn level 8 76 tiền cơ, vãi cứt lắm. Bây giờ ông này cứ dùng mấy cái tiền lẻ ông ấy lên cấp, xong rồi khi lên cấp 9 chơi lên cấp 9 chơi 6 rồng.
Xong lại còn chơi 80 tiền level 9 6 rồng nữa thì ai mà chịu nổi. Top 1, bây giờ quan trọng ai giữ máu giỏi thì top 2 thôi. Top 3 thôi. Chứ không ai đấu lại ông này đâu. Ê, nhưng mà mình cảm thấy rác khá cao là đội hình siêu du khả năng gấp 2 anh em. Đội hình siêu du lõi cũng kinh này. Lõi là trái tim đấu sĩ này. Đấy, có hai ông chơi Kaisa ở lobby này luôn. Nhưng ông này ra Kaisa 3 trước thì phải. Nhưng mà ông đổ ông này như xịt luôn anh em. Ông này nhá, có Blue ngay từ đầu rồi. Blue ngay từ round 2.1 rồi. Mà đến tận 4.3 vẫn 2 đồ. Hơi đen. And My Paradise is happy to see that because Yone is a lot safer. Yone, by the way, My Paradise still stuck on 6 Yones, so the contrast of how the rerolls are going on both sides is showing themselves in this fight. Không, nhưng mà trận này có rất là nhiều ông chơi Kaisa, có 2 ông chơi Kaisa nên ông Yone này zone dễ ra 3 sao này. Ông zone ra con Twitch 3 này. Dễ. You love to see that, and also mentioned that đTCL is set up here for the basic ideal outcome for this Kaisa build. The Infinity Edge, the Jewel Gauntlet, the Blue Buff. There's really not much more damage you can deal. Nhưng bây giờ mới cần một cái crit nữa để build được vô cực. Crit phép vô cực ở đỉnh. Soraka là ngon nhất. Nếu mà Soraka cho đội hình của ông siêu du thì là ngon nhất. Đấy, đội hình siêu du lõi khá ngon. 2 cái bốc đồ, một cái trái tim đấu sĩ với lại là một cái đấu sư kim cương. Bây giờ đang có 3 chuỗi thắng 3 kìa. Chắc là vừa thắng vừa đấm nhà Kim Long, nhưng nhà Kim Long top 1 rồi. Nhà Kim Long vừa nhiều máu vừa nhiều tiền. Nhà Zone chắc khả năng là top 3 và top 4 thôi anh em. Mà Ke Soju lõi xấu vãi đái mà cũng đánh cái đội hình này, thề luôn á. Lõi đấu sư mà sao lại đánh cái đội hình Seraphine nhỉ? Thề luôn. Ông này lõi xấu vãi đái mà cũng đâm vào đội hình Seraphine. Ông này đánh sai vãi đái rồi. Thật sự ông này đánh sai rồi anh em ạ. Ông này đánh sai dã man con ngan luôn á. Ôi, ông Ngọc Long có nhận được con Soraka không hay là ông khác nhỉ? Ông Slooper kia có một cái siêu công nghệ với lại là vương miện Sa Tiễn chắc là chơi Seiya rồi, nhưng mà Seiya hơi đuối. Thua rồi, còn vào đấy là bắn chết, còn vào đấy là CC chết. Đã thế lại còn đi con Rakan nó CC đấy cơ. Từ khi sao ở đây hồi máu nhiều nhỉ? Mình đánh giá sai rồi anh em. Ở đây bắn áp á. Thế còn vào đất nó dùng cả thanh xuân để bắn bọn khác. Ảo ma thật. Nhưng mà đội hình này không tiến xa đâu, level 7. Level 7 lấy khổng lồ hóa nhá. Mà còn có 25 máu, khả năng ông này top 8 thôi anh em. Không những có bàn tay mà ông này còn có cái hồi máu kim cương nữa. Mà đội hình nhìn rách vãi đái. Đấy, anh em thấy bữa trước nhờ mình xem Trung Quốc không? Trung Quốc đánh đội hình Seraphine này, ông nào đánh cũng top 1 top 2 hết. Cùng lắm là top 3, top 4, không ông nào mà đánh Seraphine mà top 8 như ông này đâu. Ông này ở NA này, ông này đánh hơi cùi. Thật sự là ông này đánh hơi cùi anh em ạ. Đánh nó không chuẩn, nhưng mà lõi như cứt cũng đâm vào đội hình Seraphine này xong giờ cút luôn chứ thắng được ai. Sao thắng được? Giờ nó mạnh thôi, đến đâu 5 chấm nó đẩy chết này. Giờ Zone nó chém còn chết rồi. Huế Long thần sứ. Thần sứ cũng được. Không phải là quá ngon nhưng mà thôi đi rồi. Thứ nhất nha, lõi đấu sư ai mà chơi đội hình Seraphine này. Lõi đấu sư không ai chơi đội hình Seraphine này hết đấy em. Rồi. Cái con rồng màu tím này cũng không ngon cơ. Thề luôn. Thật sự là đội hình Seraphine này đâu cần ấn đâu. Ấn biển ngon nhất nhưng mà thực ra cũng không cần ấn biển lắm. Đi rồi. This is the dragon that throws everybody off too. You're going to have to make compromises. But Soju didn't feel like he was in a spot to make too many compromises. Okay, so we found a magnetic remover. We actually found 2, 3,
Ông này cố roll cái gì vậy? Nhìn rách vai cứt top 8 anh em. Sao này anh like bên YouTube á? Anh like thử ở bên YouTube á, Cộng Xám ơi. Nhưng mà em là ai vậy? Thế là nick Facebook của em cũng là Cộng Xám luôn à? Anh like thử ở bên này. Mà đội hình rách này thì chịu anh em. Và anh lì nè. Đập đồ con Gravet luôn, xong ra full đồ đam tay luôn, rồi cho con nào. Má rách mãi lì. Đi rồi. Can Soju find a way to stabilize? This looks like a very dicey situation. This is just crazy. What's going on? Rồi gặp ông kia giáp chết. Ông này anh Kaisa 2, ông này Kaisa 2, ông này 7 con Kaisa. Do ông kia roll ra Kaisa 3 rồi nên là ông này chắc hết Kaisa roll rồi. Còn nhưng mà roll nó hơi khó. Ui, con Gravet bắn chết con Kaisa rồi. Còn ông này thì yếu này. Binteum này, ông này đang cháy này nha, ông này còn 29 máu. Nhưng mà cái ông Kaisa này khả năng còn thắng người ông khác. Một cái ông Keisuzu này là một là top 8, 2 top 7 thôi. Không bao giờ có cao hơn này. Không đăng ảnh bên Facebook á, có ấy Tú ơi. Có mà. Có đăng ảnh ở bên fanpage Facebook mà Tú. Nhưng mà hình như đang ở bên Facebook nó hay bị bóp tương tác á. Ví dụ đang ở bên Facebook mà mình kéo kiểu như là kéo người từ Facebook qua YouTube ấy, nó bị bóp tương tác ấy. Có đăng mà Tú ở trên fanpage á. 6 rồng thì ông này top 1 mà anh em, ông này sao trượt được top 1? Ông này chắc chắn top 1 rồi. I want to point out here too that despite having that much gold, he still doesn't have a 2-star board. So keep that in mind next time you're going. Đây. Cái đấy là Facebook nó bóp tương tác. Chỉ cần mình nói là link YouTube ở đâu là nó bóp tương tác, nó không cho tiếp cận đến người khác, nó không cho ai đọc hết á. Nên là ít người tương tác là đúng rồi. Thề luôn á. Sao thắng? Con Rengar kia sao thắng? Đi. Úi rồi còn đẩy còn một máu. Ui Binteum lên được cây Saba kìa. Ông Binteum lên được cây Saba nhưng mà đi rồi kìa. Vậy là cây Soju không top 8. Kaisa đi rồi. Sao là chắc là bây giờ ông Swain Bạo Long Rengar này cũng đi rồi. Ôi có vương miện sát thủ với trái tim sát thủ, xong đánh 6 sát thủ cho chiến nhỉ. 6 Bạo Long 4 sát thủ. Sao đánh 6 sát thủ nhỉ? Đánh 6 sát thủ thì đam kinh hơn nhiều. Ông này roll rách vãi đái. Ông này lên level 8, không roll level 7. Lên level 8. Nhưng mà roll rách vãi đái. Rồi còn chưa có Rengar 3 nữa, đánh cái gì? Đội hình 2 cái lobby 2 lõi kim cương khỏe vãi đái. Just as another carry. We'll see whether he can survive. He's going against Slooper, who has that big Zaya damage coming in, but Zaya is weak against specifically this when you have nothing like Rengar. Seiya bị con Rengar đần kia chọc chết. Nhưng con dây kia hơi kinh. Con dây kia mùa đông vĩnh cửu giáp gai với giáp lửa kia hơi kinh nhưng mà. Thật sự là hơi kinh. Ui, con khỏe quá. The dragons, which one of these two can survive? I'm pretty sure it's gonna be the Swain, and Fritz manages to hang on here. Kiểu gì ông 6 rồng top 1, ông Ngọc Long top 2, ông Ngọc Long là ông vô địch Trung Quốc Sun Cưa kia, top 2, ông My Paradise kia top 3 mà. Không trượt được, nhìn cái lõi là biết luôn ấy. Còn 4 ông còn lại thì cũng đang kiểu như thừa sống thiếu chết thôi. It looked like DASIC was actually in a pretty decent spot, but the power of the double prismatic live just spiked everything. Yes, Kai'Sa's really strong, but everyone else is really strong. Yeah, I mean, augments warp the dynamic, right? They're going to have to change your view on the game. You can't just take this classic view every time and play out these lines that you know are strong and that you're experienced with. Sometimes you have to reach for the stars in this one. A 2-cost reroll doesn't feel like it's taking that position right now. But looking at DASIC's board, it still feels very strong. They're up to level 8 now, so that board's going to get slightly strengthened. Lấy con Yasuo chứ không phải lấy pháp sư nhỉ? Okay, two things. 6. Chơi 6 chiến binh rồng. Lấy con Yasuo lấy 6 chiến binh rồng cũng thế rồi, đội hình này rách vãi đái á. Không có tanh, đội hình này làm gì có tanh. Con Zac kia làm gì có tanh. There's actually really good recognition from DASIC. I don't need necessarily the mage cap. I just need a Yasuo on the board. Yeah. Absolutely, it does have the Yasuo as unlocked for those 6 Dragonmancers, but he's gonna go up against My Paradise. Their Shroud of Stillness hitting the entire camp. However,
Ông này cuối cùng là quyết định đóng ấn Nguyễn Long cho con Brown. Nguyễn Long thần sứ cho con Brown hồi máu cũng được. Nhưng mà con Zone đứng gần thế thì con cái xa nó xả chết rồi. Sao con cái xa này máu trâu thế nhỉ? Sao Chí Minh Rồng cũng khỏe phết đấy. Ok, cái ông Fritz kia chết rồi. Ông Fritz kia là bạo long sát thủ chết rồi. And really heal him back up here. Yeah, I just don't agree with the build that Fritz ended up choosing. I like the idea. I just think that he had a little bit of complication. Ba này. Ba ngon này. Cũng thế. Cũng thế anh em. Cũng chết. Cũng gặp đấy. Gặp long thua. Khả năng cũng không đấm được qua con Brown này cơ. Trừ khi con Gravet lướt khôn đấy, nhưng mà lướt ngu rồi. Lướt vào con Brown này thì bắn đến Tết. Mạnh thế. Con Brown tanh yếu nha anh em nhỉ? Mình thấy thực sự con Brown tanh hơi yếu ấy. Đấy là top 6. Mà cái lobby này mấy ông ấy yếu quá, mấy ông kia yếu. Trừ cái ông top 1 ra thì mạnh, còn ông Sung Cơ kia thì là ông đấy là Trung Quốc thì ông ấy đánh chuẩn rồi, ông ấy đánh thì bài lúc nào ấy cũng mạnh rồi. Còn mấy ông kia đánh bài rác vãi đái á, thề luôn. Đéo hiểu sao hai ông đâm đầu vào cái xa bài yếu vãi đạn. Sau là có ông Seiya bài cũng không khỏe. Ông Zone này bài cũng bình thường. Ông Zone này tự nhiên lấy cái túi đầu URF sao không vẽ ra cái ấn xạ tiễn cho con Olaf. Không vẽ được ấn xạ tiễn cho con Olaf, lại phải vẽ ấn Nguyễn Long cho con Brown, những mẹ đần thối á. Thật sự là mấy ông này, mấy ông khác ấy. Anh em xem chung cái thế giới Trung Quốc nó đánh chuẩn, nó nhìn phê hơn nhiều. Nhưng mà chắc là đây là trận khởi động nên là mấy anh em này thấy ra lõi kim cương nên là đánh hơi cuống anh em ạ. Đây này, ông này này, đánh hài chưa? Đóng Zeke nhưng mà lấy độc hành. Gọi là lấy độc hành, chấp nhận lấy độc hành bỏ Zeke đấy. Mẹ đỉnh chưa? Đánh thế cũng kinh rồi. Đấy, ông này đánh chuẩn vãi đái đấy. Đây luôn đấy. Ê, ông này từ level 7 đến bây giờ ông này không thay đổi đội hình luôn. Vẫn là 7 Ngọc Long. Vẫn là 7 Ngọc Long. Cái form y hệt như thế. Nhưng mà giữ máu nhiều vãi đái. Khỏe chứ. Chỉ chắc là chua 6 dòng này thôi. 6 dòng này top 1 rồi. Getting eliminated by KCW, he was unfortunately the one that met the Dragons, and Dasic finding another win. That's so big. Soju took -20. There's just no way Dasic would lose by that much. So an excellent. Ông này là đóng Zeke trước nhưng mà cuối cùng lại lõi 3 lại ra độc hành nên là chắc không có lõi là ngon, phải lấy độc hành. Đần. Ông này thắng Ngọc Long luôn nhưng mà tí Ngọc Long lên level 9 ông này thua à? Ngọc Long mà lên level 9 thì khả năng ông này thua nha. Ngọc Long full nhiều tiền lắm. Với lại ông này còn 18 máu nhá. Giờ gặp ông 6 rồng là khả năng là đi. Gặp ông 6 rồng 2 round là đi chứ mấy. Xui lắm, nhiều khi xui lắm. À không, còn 1 máu chứ mấy. Rồi luôn gặp 6 rồng này đi này. Gặp 6 rồng thì chill. Rồng Mai An đi luôn, 1 máu. Mạnh đấy, mạnh thì mạnh thật đấy nhưng mà các anh em dù kiểu như mạnh, kiểu comeback mạnh nhưng mà gặp thằng chó đỏ ấy. Thằng nó đánh Thúy thắng lại còn chó đỏ nó thì chill. Không giết được con rồng nào luôn. À giết được chắc 2 con. Má con siêu du đỏ lò kinh vãi đái. Ông Snooper kia chơi cái gì vậy? Ông Snooper kia chơi cái đội hình gì nhỉ anh em nhỉ? Snooper chơi cái đội hình gì đang cháy à? Thôi trận đầu tiên top vào top 4 cũng được rồi, không cần nhiều. 5 trận mà, hôm nay 5 trận mà. Ông Snooper kia xây ra khỏe vậy hả? 6 cuồng long, 3 xạ tiến, 3 băng hội. Xây ra khỏe vậy. Mà xây ra ông này có con Sivana 2 chưa? Ui thôi.
with anything DayTech does, you know, true fan club. But My Paradise and Chungo will meet up here, and that could be the end for My Paradise. This is looking like a pretty tough one. Hơi mạnh. But there's not like Hơi khó anh em, để con dây tiếp cận vào rồi, kiểu như tiếp cận vào rồi thì con, với lại thực ra là tiếp cận vào, thứ nhất là tiếp cận vào rồi con Zone này chém hơi chậm, thứ hai là Nguyễn Long Thần Sứ không ngon lắm, hơi khó. Để mà Nguyễn Long khác thì may ra, chứ Nguyễn Long Thần Sứ hơi đần. Đi rồi. Oh my god, the Braum stalled for 27 seconds in this fight. There Paradise is dead in 4th place. Biết ngay mà. Nhưng mà dự đoán hơi sai cái là ông đáng nhẽ ông My Paradise top 3 nhưng mà ông ấy top 2. Ok. Vậy thì ông kia top 1, ông Sunker top 2. Chuẩn. Slooper going down in 30th. Did find the Shyvana 2 earlier on, did have the Zaya 2 online, but it just wasn't enough to keep up with the Dragon Board. And to me, what is crazy, the Jade. Ông này đồ còn kinh vãi đái, 2 Zeke 1 cốc kìa. Anh em, 2 Zeke 1 cốc kìa, đồ tanh có 3 đồ đam đẹp siêu du kìa. Ông này làm gì đấy? Ông này bán hết để roll Soraka 3. Roll 3 ra 3-3 thì thắng. This is effectively a concede from Shinga. He says second was the highest I could possibly get. An excellent job from both these players. Shinga also made it work. We said maybe a Thế là lõi 3 mà ra linh hồn rồng mà gặp đúng cái ông có thế lên level 9 thì là top 1 rồi. Yeah, it's a big call out to make there too in a spot like that, going for the vertical Jade, and then also the big call of the actual gamble all in at the end. You have to hit a 3-star legendary or your hopes are dead. These are great calls through and through. Yeah, and KC Double taking the win in game. KC Double. Red Dog người Pháp anh em ạ. Ok, nhưng mà lõi ông này kinh quá, lõi ông này vãi đái. Lõi ông này là vãi đái là một phần rồi mà ông ấy còn ra con siêu con Idas ở level 6 nữa. Đấy chính là cái mốc mà ông này chiến thắng anh em ạ. Ông này chiến thắng bởi vì ông này có con Idas ở level 6. Tự nhiên có Idas level 6 xong rồi có Vương Miện Kim Long ngay đầu game luôn. Đỡ hiểu. Ý là tất cả 32 ông ở trong cái vòng này mà có khởi đầu như ông đấy thì top 1 thì không thể nào mà top 2 này. I don't think you can get this one. To be honest with you, we're gonna hold on to our double EMEA and X World Champion. He's just that great. We're not gonna let. Ông này trang điểm nhìn như gây xa vậy. It feels like every time we get these exciting scenarios, the prismatic augments also show up. Thank you, Mortog. But again, that's one of the big things I want to highlight about this is that there's so many different dynamics that can change things. And this one with a double prismatic lobby, you absolutely have to change your view. And I think that double 61 having that strong start nailed it in that one. Just a perfect view of it, an embarrassment of riches at the end of the game. Like, what better could you possibly do with a board like that? I mean, we got to see 6 dragons that doesn't come out so often. I think that alone is already a great start into our championship. And of course, Sao nó quay lobby khác nhỉ? One of the format, they're gonna play another round in that exact lobby, and that just might turn things around as players are starting to adapt to each other. Of course, there will be a reseeding after game number 2, so maybe everything turns around, right? We have 10 games where they need to manage to scramble up the points to get into the top. Nói chung là một người có 10 trận anh em, một người có 10 trận trong 2 ngày. Ngày nay với ngày mai là mỗi người có 10 trận. 10 trận đấy là tính điểm lấy 8 người cao nhất vào chung kết. Đây là có nhiều cơ hội lắm. But at the same time, we also have only 10 games over 2 days. Usually when you play 2 days of TFT competition, you see 6 games, and then you're able to move on by cutting either a percentage or half the field. That's not the case that we have. We have 2 days of competition, then we cut to the top 8, giving players more sample size, but less games to do it to make that final lobby. We'll see if anyone adjusts their strategy going to game number 2. It is kind of interesting to look at from that spot as well. You know, the fact that you have 10 games makes you feel like that, okay, consistent finishes, these are going to get the job done. But at the end of the day, we are cutting 75% of the field going into day 3. So you do have the time to do it. Có chứ ơi. Có. Sample size, but, you know, this is a world championship. Có giải là phải chiến chứ. Mình là một người cạnh tranh mà, mình là một người gọi là có tính cạnh tranh vãi đái. Mình phải chơi. Nhưng mà chưa chắc Việt Nam có giải đâu. All kinds of explosions with double 61 win the games. It's also about players like Slooper getting 3rd place, right? Being consistent with Zaya, a composition that I think is a little bit underrated. People either love or hate Zaya. And I know specifically South America, LATAM and Brazil are saying Zaya, I think, is a great comp if you're able to unlock the power. And I think Slooper showed why that was. Yeah, absolutely. Zaya,
I think to me the big default is always that it's so expensive in order to get this comp really where it needs to be, and that's just gonna cost you either econ or HP. And if there's somebody like KC Double in your lobby that has 6 dragons, and every time he meets someone they're gonna take a chunk out of their HP, that just turns everything around. Yeah, and also the dynamic of what prismatic augments can do to a lobby. Quan trọng cái lobby đầu tiên này ở cuối game anh em là ông nào ít máu gặp ông 6 rồng là cũng bị chết hết. Nên là có những ông nào mà còn máu thì ông ấy càng top cao, ông nào giữ máu ở đầu game thì càng top cao thôi. Tại vì về cuối game có một thằng kiểu kẻ hủy diệt vẽ đái á, gặp thằng nào đẩy thằng đấy đi luôn thì chịu. And then also running into double 61 repeatedly. Yeah, and with that, we're going to go into a short break, and after that, you're going to hear from our analyst desk on what they thought about this lobby and what was going on in game number 1. Break. Yeah, ui. Ủa TFT có góc quay này rồi anh em? Hay đây là dùng phần mềm gì ta? TFT mà có góc quay này hơi ảo. Mà góc quay này nhìn TFT nhìn loạn xạ vãi cái đái á, nhìn nó không như LOL anh em. Dự nhìn nó không như LOL, nhìn loạn vãi tè luôn đó. Nhìn kìa. Buồn cười vãi đái. Mùa mới anh chưa vô được, chưa vô được cái server PvE nên anh chưa chơi thử chỗ nào luôn. Quảng cáo anh em. Secret Lab. Ghế này ở bên nước ngoài nhiều người dùng lắm này. $165. Ok. Biết ghế này xịn rồi. Cái gì đấy? Hay ở đây mới là một lobby nhỉ? Hay đây mới là một lobby ta? Xem bên Trung Quốc này sao? Hoan mê top 1 anh em ạ. Bên này là Hoan mê top 1. Ở lobby kia Hoan mê top 1 à? Hoan mê bật mốt là đánh giải đây rồi. 给切换到另一边的一个对局里面去。画面觉得你很赞，画面觉得很赞，他那个表情包已经在我们的社区里面流传开来了，在给他点赞的一个照片。可以。Tính ra Hoan mê hay đi chung kết thế giới kia. Hoan mê là vô địch thế giới mùa 5 mà. 刚刚的话，虎星有点可惜，应该是最后拿到的是第7名。是的，第7名只有2分，但是我们另外3位选手目前。Fuck. What is this? What the fuck? Wait. Đúng rồi, Nidalee quân đàn mà không phải là Nidalee. Oh fuck. Why didn't you tell me? Không phải là Nidalee quân đoàn đấy top 1 mà là cái round cuối ông xếp hay quá. Cái round cuối ông xếp con Riven với con Nidalee cắn thẳng vào con Timo với con Timo với con kia rất là đi. Chứ ông kia mà nếu mà Trần Đức Bo đúng mà ông Hoan mê không xếp hay thì chắc là Nidalee quân đoàn thua ấy. Không thắng được. Wait, it's still there. Oh, I didn't scroll down. Oh, the fuck. Oh, fuck. Kẻ Soju xem. Basic are good. And I think everyone else is like they're good, but like I think Daisy and Double are actually really good. I haven't played a single game with Japan, but I don't think they're that good. My Paradise and Bintium are the best from Korea.
I think Fritz is the best from Latin America. I think Tex is also really good. Pretty sure we all suck. And I don't really know what Huey Tumera. EU. Or not EU, it's EU. Alright, honestly though, with that game being a 6, I'll actually take it. Because I think if I went 8th there, I would have been fucking tilted. I definitely could have gotten like an extra placement, maybe even 2, or whatever. The thing is, when you suck, right? There's such thing as just hitting, and I'm about to just hit this game. All good. Để xem cái bảng điểm xem. Có bảng điểm anh em. Nè. Bây giờ đứng đầu đang là 4 người top 1 là Double 61 là cái ông mình vừa xem này. Title của Japan này, Donggu của Hàn Quốc này, Hoan Mei của Trung Quốc này. Anh em nhìn này, 3 lá cờ Trung Quốc là đứng trong top 6 rồi. Có một ông top 1, 2 ông top 2, Hyugo với Sung Che này. Còn có một ông Kezi Hunsin, Kezi Hunsin hơi toang em ạ. Kivik có một ông Mỹ duy nhất mà chui được vào cái top 10 này chứ mấy. Nói chung là lấy top 8 thôi anh em. Lấy top 8 từ 1 đến 8 này thôi, nhưng mà phải đánh 2 ngày, đánh 10 trận cơ, đấy mới trận đầu tiên thôi. Như là top 8 này 8 người top đầu thì chưa nói được gì. Phải qua 10 trận thì mấy ông bây giờ đang có 1 điểm này bật tốt. 10 trận mà. Oh, the reason I was actually debating rolling, but then the thing is, I think there was only 2 AP players. Because the thing is, what's it called? Double hit Shimmer Scale or Shimmer Soul, and he slammed Titans. So he was actually 100% looking into Shiryu. But then I think what happened was he high rolled D-Soul, so he just went fast sign. Slooper had Cyber Implant, so armor's really good. My Paradise had Swishshot Crest or whatever the fuck, so armor's really good. Day6, they were 2-man contesting Kaisa actually. It was Day6 and... Nói về hai ông tranh nhau Kaisa. I don't know, someone was playing Kaisa. Alright, game 1 done, and Double 61 takes the game. Let's remember that he was the first championship that we ever had, the first champion of TFT, and he's coming back again stronger. So Matt, there's a lot to talk about in this lobby, but we got the welcome in the first game with 2 prismatic onwards. Thank you so much, Mordog. Again, we have, for example, Swift Shop Emblem, Reroll Kaisa. So giải TFT này, ông nào cũng đánh mắt ạ, hài vãi lìn. Ông nào cũng đánh mắt. For example, Daisy and Brimstone had the Kaisa. They didn't match. What happened there? So I think what happened there is chắc cái studio này ở Hàn Quốc sao? Playing for that, because if you did, you would not be making it this far. However, once you get that prismatic, you know, okay, this lobby is going to be a little bit stronger in the early game. It's just the first prismatic. Then you see the second, and it's a silver augment. You're like, cool, time to vibe out. And then the third prismatic comes in. And if you don't have gold to work with, if you've been going for that heavy early game composition, you've been like, all right, I've got 2 gold left in my name, but I sure do have a 3-star. You're screwed. You're just completely out because you've got no gold to work with. I do have a theory. I do have a theory that if you like prismatic augments, you like chaos, and you like a adrenaline rush and all that. As a lover of prismatic augments, absolutely 100% accurate. That's what happened to a lot of the people who were going those reroll comps. You know, Daisy, My Paradise, looking really good. Once that third prismatic came in, slam the panic button for everyone except like Double Shunga. Okay, so let's address the elephant in the room, of course. Double with his winning board. We have Bebe with us here to explain that a little bit. We had the Shimmer Soul. We have the Shimmer Crow. And, of course, he got it really early, Bebe. So, besides the win streak, we also have the Gold Monsters and a lot of gold. And we see that the whole time Double was having a lot of gold. How can you... Now, I gotta say that people might be a bit confused because he did win with 6 dragons, and everybody knows 6 dragons strong. But Double played that game
really perfectly. He set it up with the shimmer scale like a crown because he knew that that is the augment that provides the most economy, thus raising his odds of getting a very strong high value composition. And he itemized Volibear so perfectly. He made a small shimmer scale composition based on Volibear as a main carry that allowed him to save a lot of gold without re-rolling. It also saved a lot of HP, allowed to maintain that win streak. Nói chung là đang giải thích xem tại sao ông trận trước lại tâm hồn. Mogul's armor and needlessly like a big jet. He's not rotating the items to each optimal unit, not making a single mistake along the way, making that like a play really, really perfect. So I feel like it may seem, you know, 6 Dragon win, but it's not. I have to say Double really set that game up really well to make sure that can happen. Yeah, definitely. And whenever we see a Goldmancer, most of the players do love that augment and the shimmer. Khó hiểu nhất là quả này, là quả lõi đấu sư thì chưa được bét. I think the key in here was the early items he got, and after that, Matt, we had, for example. Nhưng mà cái ông top 1 vừa nãy nếu chắc chắn là sẽ khó top 1 hơn nếu không có con Idat ở level 6. Idat level 6 50 tiền, Idat 3.3. Early and mid game, very good, and that was a monster như then in the late game. Anh như thế là 1 là chuỗi thắng, còn 2 là thua thì thua 1-2 chết không ăn thua. The game itself, we're seeing the Kaisers. How do you see, Matt, this game that Daisy hit the Kai'Sa way too early, but I think he got a chance if he wouldn't have the double knee his way. I mean, the biggest issue was that Daisy did go for Kai'Sa. He did get the prismatic preparation, and the thing about prismatic preparation is that it goes for 1, 2, or 3 costs, like a 3-star composition, right? So he's ready. He set everything up for Kai'Sa, but then there comes Bintum, and he's like, oh, Kai'Sa. I want to go for Kai'Sa 2, me Kai'Sa 2, and that actually delayed Daisy's Kai'Sa by a significant amount, which prevented Daisy getting a bit higher placement than he originally could have. Yeah. Okay. I think he could have hit that top 4, but realistically what happened there, it's the story of the Prismatic Silver Prismatic. Got that first Prismatic, he was like, hooray, Preparation 3, I've got a blue buff, it's Kai'Sa time, it's going to go great for me. Oh my god, Battle Mage, you shouldn't have more dog, it's not even my birthday. And then the third Prismatic comes in, and Daisy goes, well, there goes that game. I tried. It's a great setup. It's an absolutely fantastic setup for the earlier stages. But Kai'Sa reroll excels in those lobbies where she can just knock everyone out first. Everyone's stuck at level 8. Kai'Sa 3-star is going to be able to stomp through that lobby no problem. But everyone got to 9. Everyone got a 3rd Prismatic. So the people with all of the economy to work with it were just stronger than Dasik. So it's a little unfortunate. Like you said, Bebe, it was just so close to him making the top 4. That was bad luck with Double. I mean, as a fellow like a ladder warrior myself, I was really rooting for Dasik, you know. Double already has a championship win, so I wanted Dasik to have a bit more highlight, more love, more attention. So I was rooting for him very hard. He went for very safe. 2-cost carries are very good for getting top 4, so he went for a very safe composition, and alas, it was not good enough. Okay, quick overview of other compositions we've seen in this board. For example, Soju that had the 7 graves. We've been all talking about that composition. The thing, Matt, he didn't perform well on early game and mid game, and he but that composition is so strong that on every stage you get in mid game, if you just hit the things you need, that's it. I mean, the thing about Soju is that he went for a really good composition, and he actually should have gotten a very fair placement. He played really safe. He went for like a tiny times for the extra HP, but you know, like 6 dragons, early prismatic lobby into a bunch of monsters. Exactly. Right? He did his best, and he played really good. He brought a really decent deck to the composition as well too. It's just really unfortunate that it was a prismatic lobby with a bunch of monsters. And another composition that we had is Fritz with Darkflight. Like we've seen, he went for the Assassin's patch, the crown, too early. And he's like, okay, this is my time to be full assassin, but how do you look at that? Yes, Fritz was also going for a very decent top 4 composition. He was trying to go for the Darkflight composition, but the main problem is that his items and augments was really bad. It was a prismatic lobby, but he was offered like an assassin crown and assassin heart. No flat 80 increment augments, no flat stat augments, and he also
had to put his like assassin spat onto the Darkflight like essence because he wasn't offered a better choice. So that actually prevented him from saving a lot of HP at stage 4 and stage 5, which unfortunately got him to a bottom placement that Darkflight compositions usually do not get. Okay, we have to see how the second games perform. But Matt, what do you think about the players that got like top 8, top 7? What do they need, real quickly? Well, I'm going to ignore those players because they're not the ones that I'm rooting for. I'm looking for Shunga, Jiao. I'm looking for some representation here in lobby number 2. Second place with a full Jade composition. You gotta love it. Hoping he can do it again, game 2. Okay, game 2 is ready, so we're gonna jump to the caster. Okay, game 2 Okay, game 2 anh em. Game 2. Thank you so much, Kali. And of course, I am still here with Froden and Admirable. My name is Makes, and we have the pleasure, after that crazy double prismatic game 1, to take us through game 2, Froden. And Hà luôn á. Xem chung kết thế giới này mà có ba lõi kim cương mới đỉnh. Thế mà siêu vui, kiểu như chẳng cần biết lâu nào. Nhớ là trong trận chung kết nha. Đây thì kiểu vòng bảng. Đây đúng kiểu vòng bảng nha. Kiểu mà đúng trong trận chung kết mà kiểu như cơ đánh 5-6 trận. Có cỡ 2 trận full ba lõi kim cương mới được gọi là hên xui may rủi. There's a couple of players that I was expecting to have strong openings to this one, and a couple of them are not doing so hot right now. You know, I've been touting Rainplosion pretty much this entire set. I still have a very strong amount of faith, but she did finish 8th coming into this first game here. You know, Beantum was a player I had my eye on as well. We saw Beantum go 8th in our first lobby that we had. Brix is a player I feel like everybody had their eye on. They finished 8th in this one as well. It's just, any way you slice this, there's always going to be players that's like surprising to see them in an 8th place position. That's just kind of how a global championship's going to work. I was going to say, it's almost like we are at the World Championship of TFT, and we brought all the best players, and we're all expecting them to do really, really well. So I think, you know, there ought to be some players that go 8th that we don't expect them to, especially you noted Rain. I know Froden trains with her, but Rain tweeted earlier saying she's still sick, doesn't feel game 2. right, so The game has been poor. As well as she usually does. It's going to be tough for a lot of these players. You mentioned Rain being sick. Ê, nhưng mà mấy người chơi chung kết thế giới đấy có đổi linh thú không em? Kiểu như game 1 đen bãi đái xong rồi đổi game 2 để đổi linh thú. Hình như không nào đổi linh thú đâu nhỉ anh em? Let's talk a little about other players. Let's highlight players who did do well. So we had Tidal from Japan, one of the breakout players from that region in particular. People don't know much about Japan, but every now and then, pretty much every other set, we have one Japanese player making a really good run to the final lobby. So look out. A lot of people are hyping Tidal. Can you even call it a run? Okay, I feel like we have to repeat this one because Tidal nói về ông Nhật Bản đấy nha. Nói về ông Nhật Bản top 1 took 3 games to qualify for Worlds, and that was a second place, a first place to reach that checkmate, and then a win to end up the competition. That's true. In his past 2 tournaments, he's on a 3 lobby win streak. If you go back to the Japanese regional finals, he's still technically putting on first. So his average placement over the past 4 games is absurd. So definitely a player to watch out for. Many peg him as the strong player from JP. And then we have Dongul from Korea, able to kind of avenge the Korean players who fell a little bit short. And then Hwanmi from China. This is his 4th consecutive championship for TFT. That's incredible. It's a record that we don't know if anyone will break anytime soon, but right now it's Hwanmi's and he starts off with the first. I mean, how does it just keep happening? Like, this is inherently a game that has a variable base to it. It's a game of skill? Is that what you're telling me? Yes, it is a game of skill, but inherently there is a base of variables, and they're not always going to go your way. Lâu dã man luôn đó. Lâu còn hơn cả trận chung kết của LOL anh em ạ. Trận chung kết LOL game 1 sang game 2 nó không lâu như thế này đúng không? That's ridiculous. I think if you look at the Chinese players, all of them are very, very scary to face off against. But you have to respect Hwanmi as like the goated player, I want to say, in like all of TFT. So far, right? When you say all of TFT, we've had, you know, a handful of championships, but that also makes it even more impressive. The fact that we've had so few championships to really prove yourself, and Hwami's been at almost every single one of them. Missing one? Missing one? Missing one. The first one in the Galaxies Championship, which I think was kind of like a little precursor, right? EMEA likes to think, oh, we won a championship. It's like, yeah, you won the very first one. Let's talk about it like years down the road. Did you win any? We came really close.
Well, we haven't had Dan and myself at sitting at the the actual player lobby, so no, of course we haven't won one. Not yet. This championship. Oh, is that? Do you want to bet on that? We're slow starters, but it's not about how you start TFT tournaments; how you finish. That's right. That's absolutely right. 1 health and 1 dream. Tình cha còn bảo là can we start the fucking match? Vào trận đi nói lên thuyền vãi cái đái hết, thề mấy hôm này nói lên thuyền vãi đái luôn đấy. Lâu vãi cứt. 5 game mà tính ra cái thời gian nói lung tung này còn phải lâu hơn cả 2/3 game. Maybe not. Một game cỡ 35 phút đi. Mấy hôm này nói nhảm này nãy giờ phải 20-25 phút rồi. What the fuck? Ok, đây là cái bảng xếp hạng. Đến hiện tại. And we are seeing it. There's a little bit of domination going on in the top 8 spots as of currently by China. That's right. China is looking very strong. I mean, all these players, we can talk about why exactly that they're powerhouses, but also shout out to some of those other regions. Brazil making a pretty good showing in game number 1. Yeah, I mean, it's just any way you slice this again, it's not going to have like too surprising of an outcome. But the ones that are going to stand out to me are the anomaly performances, which again, seeing 3 players from China sitting in those those high spots, that is starting to be an anomaly right there. And then for Tech Summers, had this very low-key root for Tech Summers in this one because I have a Spanish heritage. I grew up in Texas in this one, and I'm just pandering to the crowd. I'm trying to stand away from it a little bit, but it's just like every single time I get like a moment to myself, I'm still watching the game, I'm like, come on, Texas, let's go, come on. And just every time I see them spike something, I'm like, yes. But I've never shared that with anybody so far. This is the first time I've talked about that. Don't worry, nobody's watching, so. It's just the secret between us and like several thousand viewers, Yeah. So okay. We're all gonna keep the secret, chat, right? I'm comfortable here. Okay. That's good. That's good. I mean, Tex, look, we claim him from North America, but if he goes 8th, he's all Latin. He's all yours. That's not how it works. You can't That's just choose and pick Froden. I'm sorry to tell you, that's not how it works with the regions. There is a set region. I just want to say that Huey and Tamora did decent. I expect more of them in the next game. OCE represents going strong for me, so em xem mà I'm really excited to tự dưng bực á. Just want to clarify that we do Lâu quá, lâu lắm luôn đấy. Game ít bao. À, do game ít bao. What the fuck? Tiếp tìm cũng bao. Yep, that's right. À là do cái game ít bao anh em ạ. Đừng xem kênh khác xem. I started a tradition before each championship alongside Bryce. À, đây là lobby của Hoan Mi này. Đây là lobby của Hoan Mi anh em ạ. Nhưng mà lobby này là chữ khá là Trung Quốc. Lobby này có Hun Xin với lại Hoan Mi à? Uầy! Trái tim Huyễn Long với lại Huyễn Long Hải Tặc anh em. Vãi đái thật. Kinh đấy. 2星色题带离子的，福清这边目前唯一连胜哥，离子也是直接就和了。Ui, 4 Huyễn Long Hải Tặc thì chắc Hoan Mi trận này lại top 1 rồi. Giàu lắm anh em. Bên kia có con đa nữa hả? 胜负关系太大的话，就会被前面胡的人给打穿、击穿，他很容易一直胡。而且大家都喜欢养经济。而这种积分赛制，感觉拿那种前期特别猛的阵容去过渡保一下前期的血量是很重要的。而前期如果能连胜的话，基本上名次不会太差。对的，这一把走出一个5连胜还是非常舒服，而且短兵也已经拿了，基本上就是一个预换，短兵跟离子都合了嘛，短兵拿了之后合了离子。Hoài Mê đang chịu thua nhỉ? 2.6 hết vòng 2 chấm có 78 máu rồi. Chắc là không phải full chữ thua đâu, full chữ thua không còn nhiều máu đâu, chắc là thua 3 ván, thắng 2 ván. Swin 龙被拿光了，龙已经是别人的囊中之物了。对，外面当时是2张2星土龙，然后2星有人索尔，有人敖星，然后还有人拿刺刺过渡，他要去。 Ông kia không hình đại diện, ông cho con Crony vào luôn. Ui, siêu du sớm này, con Nico luôn này. À không. Con Nico luôn à? 4 Huyễn Long Hải Tặc xong con Nico luôn này. Đừng chưa? Giờ mà tự động giao con đây ra nữa nhở?
Còn siêu du này mà là con đây ra thì có phải là đỉnh cao không? 叠加算比较差的一个。真的有反曲弓。这样的话有反曲弓，其实有羊刀的话，就可以考虑我侠。Nhưng là chốt là không mua con đấy. 转后期都可以。Chốt là không mua siêu du đấy. Lên cấp cho 2 hộ pháp vào. Hốp ra một con đây ra đấy. Hốp ra con đây ra sớm. 右边有一名应该是92血第3名的空大选手以及第2名。Xem Huyết Long Hải Tặc đi, xem Hoan Mê đi. Hoan Mê chơi Huyết Long Hải Tặc này. Xem lobby này đi, lobby kia kia nói nhảm quá, kia nói nhiều quá. 4个6级的，他们可能会相遇。保住自己的连胜。Bắt con Hecarim à? Vậy đóng của nào Winsu à? Vậy là quyết định chơi Seiya rồi. Khả năng cao là quyết định chơi Seiya rồi anh em ạ. Cứ để con bắt con Hecarim mà chơi con Ezreal cầm con đao Winsu này thì 80% là chơi Seiya rồi đấy. 这家卡莎很糊了，拿电池加青龙刀。是的，而且2星，那已经70层了。Giàu lắm. Ok, thua cũng được, thua 4 ngon, thua 1 chết ngon. Với Long Hải Tặc ngon. Giờ sẽ có ra đây ra thôi anh em. Giờ mình mong nhất là Hoan Mê sẽ được đây ra để chơi kiểu như ui. Không, cái đổi này thì không ngon lắm. Xoay bài tự động này không ngon lắm. Mà lấy cái gì? Lấy làm nóng à? Chắc lấy làm nóng thôi. Chứ đổi lõi ở đây, 3 lõi này đổi thì hơi đần. 他变形了之后就没钱收了。对，这里4级嘛，也不能刷嘛，它后面可能会。Unsin này là cái gì này? Hàng chờ Pandora sức sống mới với lại là đấy à? The fuck! Đừng có đóng vào trần nhà nữa nào. Đéo hiểu sao cái phòng ở trên nó cứ đóng cái đéo gì vào nền nhà ấy. Cù cục. Bực thế nhờ. Cứ gõ ngày đéo đâu cũng gõ. 挂头猪上去加点血。变一变一费卡，后面好开奇遇龙。现在也没有什么特别高阶的来给他变。对，再拿上来。Ok, Hunsin. Hunsin là đang đép bằng đội hình lung tung anh em ạ. Hunsin này chắc là chốt bài Ngọc Long rồi đấy. Tại vì cứ đóng hết, có bao nhiêu đồ đóng hết này là có nỏ xét này, giữ lại cung này, đóng bốc đồ này thì khả năng cao là xoay chơi bài Ngọc Long với ám ngâm rồi. Ngọc Long ám ngâm chơi siêu du say fan rồi. Bài đấy khá an toàn nếu mà giữ được máu. Bây giờ Hunsin, nhưng mà Hunsin hơi đen thua rồi. Nãy giờ Hunsin vẫn đang 100 máu đang cháy, chưa đang 6 này. Nhưng mà đến đây thua là cũng ok rồi. Đến đây thua cũng chẳng sao. Cũng tốt chán. Giữ được nhiều máu. Xoay qua siêu du say fan đẹp. Fuck. Đừng có gõ vào nền nhà nữa nào. Nhà ở trên. Thực ra mình cũng biết nhà ở trên là ai đâu anh em. Nhưng mà nhiều khi mình bị ám ảnh bởi những cái tiếng gõ anh em. Nhiều khi đang đêm, đang ngủ nó cũng gõ cù cục, đâu hiểu kiểu gì. Mà gõ nhá. Một là 2 cái phòng bên cạnh nha, hoặc là phòng trên phòng dưới mà cứ gõ vào tường ấy. Là nghe không khác gì, nó gõ ngay cạnh tai, ngay cạnh đầu mình, nó long óc lên anh em. Ok, Hoàn Mê vẫn đang healthy 3 lần Sega phết. Hoàn Mê đang có 64 máu. Với lại khá là healthy 3 lần Sega ở đây. Cái Trung Quốc này thì chỉ tập trung vào xem những người Trung Quốc thôi anh em. Chỉ nãy giờ là chỉ xem Hoan Mê với Hunsin thôi. 他下波如果要上7的吧，他可能还有48或者50多块钱。收一收，万一收到叠加还可以再开一开6换技。但是这波不太精致了，备入了4只的话是有点多了。还行吧，3个3你有这个血量是可以的。6连败掉了一个46。吃了已经是8波的这个海盗。看一下选秀，哦，直接有一个攻速的侠。 可以直接选择拿掉，已经在准备了。对，直接走过去，可以。青羽羊刀，去走到一个高经济的侠，可以选择7口递一递，装备也很不错。7口他其实只需要把前排递出，他甚至都不需要1星侠，1星侠就够打，主要是要把前排递出来，因为他现在也没有什么前排装备，需要前排的质量，有一只人马。 看他们递出2星人马或者2星杰斯。落，看侠要不要再养一养？他这里还是选择会选择地牌的，叠加来了，叠加可以先用，可以先用叠加打，这样6换技，2星的落可以直接留，2星的哇，赫卡里姆，
这样的话，他其实已经可以考虑不用再继续地牌了。他这边的话可以等的，前排质量非常的高。但是他2星人马这样合上去的话，吃4级就他直接又合了特，就让前排更加顶住。看能不能多吃几波的6换镜，打一打外面的滑水哥。Đỉnh đấy, 6 huyết long rồi. 6 năm tầm này mà có tự nhiên con chiến mã 2 rồi anh em. Có chiến mã 2 rồi, đồ này ok lắm. Không thua nhiều máu đâu. Chiến mã 2 này trâu lắm. Chiến mã 2 còn 3 ngựa cơ, còn bốc đồ cơ anh em. Đội hình bên kia Thượng Long này, lắc cái chuông thì không ăn thua này. Ngon nha. Bắt đầu giữ máu lại. Sau là hắt tiền bằng cái huyễn long hải tặc này, đợi con Seiya 4 số làm nóng này. Xong đang làm nóng con con Rakan ở bên dưới. Ngựa thì chắc là tí nữa đến rao sói kia thì cho xuống làm nóng. Ui, rào điện rồi. Đồ to luôn, nhìn phê đấy. Hôm nay lên được Kaisa 3 rồi. Kaisa 3 khá sớm. Hiệu triệu long nhân với đấu trường này là đấu trường hạng gì? Đấu trường hạng ruồi. Hiệu triệu long nhân đấu trường hạng ruồi. Cũng ngon phết. Hunsin này thì khả năng cao là đổi qua siêu du thôi anh em, chả có bài gì khác đâu. Đang để có Seiya ở dưới hàng chờ Panra kia để xoay ra dây rồi. Có một cái ông Amde kia anh em, 122 máu, lấy khổng lồ hóa mà chuỗi thắng luôn. 因为这把3精灵还是的没啥大用，对，没有什么用处的那么对，他可以直接去开一个4神龙，然后转6神龙。他的强化也不错。Đấm chất phết. 无心是正好碰到了这个成型的，没有什么办法。Jack 2, Gna 2, ngon. 2星甲4 2星 ép đỉnh luôn. Ui rồi, mà thực ra hàng chờ Pandora chơi cái đội hình siêu du Saifen này ngon vãi đái nhỉ anh em nhỉ? Vẫn. Bỏ xuống để làm nóng rồi. Seiya 4 số rồi kìa.他现在就慢慢转就行了，完全不用着急，因为有2星的一个人马，前排只要扛得住。Trận này nghi hoàn mê top 1 lắm anh em ạ. Không biết lõi 3 nó có cái gì thôi. Nhìn nghi lắm. Ôi rồi, ở đây có thìa luôn. Level 7 50 tiền. Có Sifen ban theo luôn kìa. Quan trọng muốn cho Sifen ban theo mừng anh chưa? 他没有包了个铲子算比较没有用的。就对于这个御龙阵容，除非一会儿再来一个。对的，没有包到魔抗，装备补得很差。Quả Long này định chơi đội hình Ngọc Long này. Không, mài dao thì lấy mài dao để phải chơi Ngọc Long ám long chứ làm sao chơi được Seiya nhỉ? Không chơi được Seiya đâu, chắc tí là đổi qua thôi. Chắc phải giữ lại Sifen với Pantheon này chứ. À, hay là ông ấy định chơi full Ngọc? Cái nào ông định chơi full Ngọc Long ấy, full Ngọc Long là 7 ngọc ấy, thì không chơi Sifen, chơi mỗi con Ngọc Long, chơi mỗi con siêu du thôi, thì nên là mới để là hàng chờ Pantheon. Đây là bữa nay người ta không chơi Ngọc Long với ám long nữa, người ta chơi full Ngọc, 7 ngọc hoặc 9 ngọc gì đấy. À hiểu rồi, hiểu luôn rồi đấy. Bữa nay mình chả chơi đội hình đấy bao giờ nên là mình không biết chơi kiểu gì, nhưng mà đúng rồi đấy. Giống như Sung Chê trận trước cũng chơi full ngọc ấy, full ngọc xong top 2. Lõi này hơi đần. Không ra siêu du nào hơi đần nha. Mình thấy ở hàng dưới kia hình như ra hai con Squin đần với đá. Ô siêu du quả hàng chờ Pandora này là hơi đen. Thôi. Ủa, nghiệp quật à? Nghiệp quật hả? Nghiệp quật thế là lò đèn đấy. Phóng hỏa. Mình tưởng là nghiệp quật hoặc lò đèn chứ nhỉ? Cuối cùng lấy phóng hỏa. Quan mê lấy lò rèn. Bắt đầu đổi xe dao vào rồi. Đây level 8. Cái tam hợp. Theo ra. Quan mê 45 máu. Tuyệt 2. 2 cũng ok phết. Ui, gặp con gà chọi 3 đồ này nó đá vào con Seiya này, Seiya cũng xíu. Mà khả năng nó đá con Seiya to lắm anh em. Ui nhỏ bắn đau. Làm nóng xong bắn đau quá. Nó đá phát gần chết luôn, gần xỉu luôn. Nhưng may cũng không xỉu. 4.2 đôi này thì hơi khỏe rồi. Ui, 5 con Hekari mà.
非 có 常 khi nào Hecarim 3 không? 三将还是能用吧？对，就被削弱过，主要是三他没有暴击几率的。对，他没有暴击的话，等会合出肯定要拿合青羽嘛。合出青羽之后，其实就没有联动两件装备之间。 Ông này đép bằng cây xa 1 nhỉ? Ông này có bao nhiêu máu đây? À, ông này 98 máu đép bằng cây xa 1, lên level 8 30 tiền, nhưng mà đôi này không đép lên level 9 đâu. Đôi này mà đép lên level 9 thì khả năng bị đẩy xuống một cỡ 10 20 máu thì không có comeback được. Đôi level 9 ông này không giàu đến, mà ông này hàng chờ Panura xui dã man luôn đấy. Nãy giờ hàng chờ Panura không ra một con siêu du nào hết. Siêu xui luôn. Siêu xui luôn anh em. 因为我刚刚看他那个赛分应该出了好几次了。但是赛换妹就比较弱。Ui, Hoan Mei 6 con Hecarim mà anh em. Một con Hecarim nữa là Hecarim 3. 可能是觉得这个备战席在暗示。 6 Hecarim tầm này rồi. 14.3 6 con Hecarim vãi đái thật. Một con nữa con Neko là Hecarim 3 này. Hecarim 3 thì vãi đái luôn đấy. 话虽如此，但主要是他拿出来了。 Vãi đái thật. Vậy là ông ấy quyết định giữ lại Sifen rồi. Không roll siêu du nữa rồi, không roll hai con Sifen nữa, giữ lại Sifen rồi. Kiểu như cảm giác là nếu mà roll ra đen không ra siêu du ra Sifen 2 thì phải đép tặng. Ngựa kìa. Ngựa 3 kìa. Hoan Mei ngựa 3 kìa. Có ông nào đép không? Rồi luôn. Rồi luôn. Ngựa 3. À không, ông kia lấy rồi, ông kia tranh mất con ngựa 3 này. Chắc là ông kia cũng ngó. Ông kia sợ Hoan Mei lấy ngựa 3 xong Hoan Mei đẩy. Nhưng mà ông kia lấy con ngựa về không dùng được. Ông kia phải bán đi lấy đồ thì nói chung là ngựa 3 dễ lên lắm. Bây giờ 6 con rồi, chỉ cần một con nữa lên 3 thì dễ lên bỏ mẹ ăn được. 或者直接用的可能性不大。还是觉得这一块钱的眼泪他不想拿。就现在打。 Ôi, rồi ra ngựa này. Có để lại ngựa không? Chắc không, chắc cũng phải roll thôi. Xui quá. Roll bao nhiêu con mà không ra một con siêu du rồi luôn đấy. Roll xui dã man. Hàng chờ Panura này fake lắm anh em ạ. Hàng chờ Panura này lừa vãi cái đái luôn đấy. Anh em đừng chơi hàng chờ Panura này thật sự luôn đấy. Mình thấy hàng chờ Panura này là cái lõi mày lừa nhất quả đất luôn đấy. 一直都是出的艾达斯和叠加。他钱已经，他这波拉8了嘛？ Ông này hơi đen. Ông này Seiya 2 à? Seiya 2 với gà chọi. Seiya 2 2 đồ gà chọi 3 đồ. Ông này có các con gì kia? Con gì đứng bên kia mà nhiều đồ phết bốc đồ à? À ông này lấy tiếp tế trang bị nhiều đồ cũng đúng thôi. 6幽影带格斗，现在可能是考虑到这方面。6幽影带格斗，但离之火花就相当于废在手上了，后面看看有没有人敲掉，还是又换回去了，太犹豫了，真的太犹豫了。Chiến lợi phẩm nữa. 可能选手在这种线下。 Unsin này thì vẫn nhiều máu, xoay bài vẫn được. Thế nên quyết định lại. Ôi, đồn đèn dã man luôn đấy. Không có một con siêu du nào mà lobby đâu ai chơi đâu. Đen vãi đái luôn đấy. Chưa thấy ông nào roll đen như ông này. Lại ra con má xui thì thôi đấy. Ông Amze này đang đánh cái gì đây? Amze đánh Thủy Long à? Đâu có Thủy Long không? Đâu có Sôm không? Chắc đâu có Sôm. Nhưng mà không có ấy, không có pháp sư. Không có pháp sư đâu có Sôm hơi đần. 都拿了很多适配卡，都发歪了呀，发的一直是赛分。 Chỉ có nguyên nhà luôn, nhưng mà Hoan Mei có Soraka thì cái thứ thoải mái. Cái cây sao này giờ là không đủ đam đâu. Cái sao này giờ sao đủ đam? 害怕伤害不够，他过前排，然后靠奶妈来保容错。哇，换面这个血量已经快把胡金给等下来了呀。 胡琴这波又掉了一波血啊，确实，快。Nhìn mặt ông Hunsin này đúng dỗi luôn. Bố mày lấy hàng chờ Pandora mà roll các phải. Ông ấy roll từ 4.1 thì là bao nhiêu rồi, không ra một con siêu du đâu. À! Ok, lấy hàng chờ Pandora từ bao giờ roll? Bẩn vãi đái á, mẹ Riot chơi bẩn vãi đái luôn, Riot chơi fake vãi đái. Riot chơi siêu bẩn luôn đấy anh em. Nếu hiểu chơi kiểu này thì chết rồi. Diệt khổng lồ mũ tử thần với giáp cai à? 就很差，还是有钱在的。 Diệt cũng được, lấy luôn cũng được. Diệt khổng lồ cho siêu du cũng được. Nhưng mà hơi không có hồi máu thôi. Hàng chờ Pandora rách vẽ đái.
Mà đây là đánh rank thì không. Ui, Hecarim 3 rồi. Hecarim 3 rồi. Easy. Easy Hecarim 3. Ông này làm gì đây? Hecarim 3 thấy ping rồi đấy, anh em nghe thấy ping không? Ping là ping Hecarim 3 đấy. Còn ping cái gì? 5.1 Hecarim 3. Hay lắm. Giờ con Hecarim này choáng chết. Giờ ulti phát nguyên đội hình kia đứng im một chỗ chứ làm gì? Chết sạch luôn chứ, đứng im gì. Crit 3.200 đam anh em. Crit 3.200 đam. Vãi đái. Đánh hơi yếu. Nhưng mà cũng chả cần. Đấy, bây giờ mà có con Sivana bây giờ chắc đem lên 9 cho Sivana top 1 rồi, Hecarim top 1 chắc rồi. Hecarim 3 choáng lâu lắm anh em. Choáng lâu. Ui. Chở Manoda xui vãi đái. Mà rồi cũng không ra con siêu rồi cơ. Mà ông này chắc đấm con mẹ nó màn hình luôn đấy. À ra siêu rồi này. Cay lắm đấy. Đồn chết cơm thế này thì cay lắm. Ý là ra tất cả các con 7 tiền khác nhưng mà ngoại trừ con siêu du. Mẹ rôn tay ra siêu du luôn. Chấp lõi luôn. Dây 2 không thấy đâu luôn. Vậy là rôn con Zoe để ra Soraka rồi. Mà giờ quan trọng là Hoan Mei đi đẩy ai thôi. Hoan Mei con Hecarim 3 đi đẩy ai thôi. Đó là ông này thì đó, ông này thì lết thì cũng được vào top 4 đấy. Do máu cũng cao mà, bây giờ Hoan Mei đi đẩy mấy người máu thấp thì chắc ông này cũng vào được top 4. Cái bài ông này không top 1 được, top 1 kiểu gì? Siêu du 3. Đổi ra được siêu du 3 thì top 1. 还不错，还不错，这两波保住了血量，5费卡就去变奶妈就行了。其实7费卡都可以卖掉了。Mặt trong này hơi buồn. Mặt trong này đúng kiểu cười trừ anh em. Kiểu đờ mờ cuộc đời đấy. Đấy không ra. Ui rồi đẩy đổi ra rồi kìa. Đỏ chưa? Đỏ chưa? Zoe đổi ra Zoe luôn. Mà hình như cái hàng chờ nó bị lỗi kiểu gì ấy anh em. Chứ không phải là do nó đổi xui nó bị lỗi đấy. Nó hay bị lỗi là hai con đổi cùng ra một con ấy. Đần với đái. Ông này mới có 3 cuồng long thôi. Con mới có 3 cuồng long thôi. Chỉ đợi đúng một con Sivana thôi đấy, là đội hình xong đấy. Lốc. Lốc ăn theo. Ui ulti lệch rồi. Ulti này ulti lệch rồi. Ulti phát gần bay hết màu. Ngựa chết chưa? May vẫn thắng, may vẫn thắng. Chứ con Nila nó vừa mới làm thịt con Seiya sau rồi mà. Nhưng mà 5.1 con Hecarim 3 thì muốn thua cũng hơi khó. Soraka cầm ấn bí ẩn luôn. Con Hecarim 3 là cái con mà lên 3 sao mà anh em dễ thua nhất mà, đúng không? 4 tiền làm gì con nào mà lên mà kiểu như hên xui may rủi cho con Hecarim. Ulti trúng thì ngon, còn ulti chạch thì cút. Ok. Chắc lấy Morello. Không có ai lấy Morello. Lấy hộ pháp. Cũng được. Ui, Seiya 3. 5 con Seiya này. Nhưng mà có một nhà khác cũng chơi Seiya 2 rồi nên là chắc không bắt Seiya 3 đâu. Chứ nếu mà không. Ố. Có một ông Keji lobby C lại đứng thứ 8 luôn rồi. Trung Quốc ông Keji này hơi toang. Ông Keji này hạng 2 Trung Quốc mà đánh quả này hơi toang. Ông kia ra số 2. Đây là kiểu như là đây là stream của người Trung Quốc nên là sẽ hiển thị lên là những ai Trung Quốc hạng mấy á. Còn Hecarim lại ulti chạch rồi. Đần thối. Nhưng là nhảy sang đấy thì ulti lại được trúng rồi nhé. Nhảy qua đấy thì ulti lại ngon nhé. Vãi đái thật. Tự nhiên con kia chết sớm thế là nó mới quay sang nó đấm con kia chứ. Ông kia nuôi siêu du 3 rồi.
Đúng là khoảnh khắc nó ulti chạch ulti trúng chỉ đúng một găng tay. May mà có xảy ra bắn chết con kia nó mới hút qua con kia. Yasuo 2 hơi đần. Đánh ngọc. Unshin mặt buồn lắm. Unshin này mặt buồn lắm anh em ạ. Cố gắng đổi ra con dây 2 nữa. Ông này cần con dây 2. Ông này bắt con Hoan Mê bắt con Nila lại, sợ ông Thủy Long kia lên Nila 3 nên bắt con Nila lại. Hợp lý. Nila cái đó kiểu gì cũng ăn chặt con Hecarim anh em ạ. Hecarim đần bỏ mẹ. Ôi rồi ôi, có một ông khác IGQS Lapide H7. Thế tính ra Trung Quốc chỉ đặt lên vai của Hoan Mi với Sung Cưa thôi. Hai ông đấy là đánh kinh nhất. Úi rồi, ulti phát con dây bên kia gần xíu. Ông này cũng siêu du này, thế ông kia phải đợi ông này ông New T này chết thì ông kia may ra bên nuôi được con siêu du 3. Kinh khỏe quá. Nó ulti trúng hơi đau, ông này chết luôn rồi. Thế là khả năng Hunshin lên được siêu du 3. Nhưng mà khó lắm anh em. Hàng chờ Pandora đổi mấy con rồng khó lắm. Mùa này đổi mấy con rồng khó lắm. Một trước đổi dễ. Mùa này đổi khó kinh khủng luôn. 你说迅目前，我看一下，迅哥这边好像是刚才是迅哥上一局7分嘛，然后这一局的话，目前还没有。con Hecarim cháy đấy mà。导播的消息，可以，那他慢点说，慢点说。没有消息就是最好的消息。是的，是的，是的。con Hecarim full rồi mà。full số là nóng rồi。不要来得太快。对对对，慢一点，慢一点，再慢一点。来个满甲。这边金币是已经来到60多，然后又来一张霞。他们选。ông bán con Nila rồi này。拉人口了。bán con Nila。他都没拿，但是现在这一局拿了。dễ chưa？直接上。easy。就成型了，6如意。有怪物呀。easy。感觉这一局完全在他的掌控之中，然后有一点。Đời này nếu mà không có con Hecarim 3 thì cũng phải là top 3 trở lên. Nếu mà đã lên level 9 mà đánh được cái đội đấy phải top 3 trở lên. Đồ Seiya cũng đẹp. Nhưng mà đây Hecarim 3 nữa thì cũng chưa được. 已经删了，已经删了，就5个。Thủy Long này. 从他身上切。đời Thủy Long còn lâu mới lên Lia 3. Ồ. 6 siêu du nha. Siêu du 3 thì nó lại câu chuyện khác nha. Siêu du 3 thì top 1 nha. 只有1200点吧，好像。但问题是他的装备他为什么会有帽子和法帽？这等一下有没有机会在台下问一下画面选手。Ông này đã có bao nhiêu con Nila vậy anh em? Ông này đang có 6 con Nila hay là 4 con. Nhưng mà không ra nhanh thì cũng hơi đần. Không ra nhanh thì cũng hơi thua. Không ra nhanh chết lắm. Ui, đổi IH. Đổi 2 con y hệt nhau luôn. Đây ra Swain đổi ra đây ra Swain luôn. Cái hàng chờ Pandora này bị lỗi anh em ạ. Bị lỗi chứ không phải là mình chắc chắn là nó bị lỗi luôn anh em. Làm đéo đổi xui như vậy. Có nhiều con rồng 7 tiền lắm. Đâu có 4 con chứ 6 đâu. Có 4 con thôi Tuấn Anh ơi. Thật đấy. Chứ không thể nào mà Zoe đổi ra Zoe xong 2 con rồng 7 tiền đổi ra 2 con y chang nhau. Cái tỷ lệ đấy nó khó xảy ra lắm luôn đấy. Trần Đức Bo hết sang bên phải xong là để những con quan trọng sang bên trái. Tức là để né con 3 anh em. Unshin này thì hơi khó lên được siêu du 3. Siêu du ông này hơi đần. Căn bản ông này đen quá anh em ạ. Căn bản ông này chấp lõi xong là đen quá. Chấp lõi xong là cứ phải mua mấy con tướng để cho nó đổi ấy. Mua mấy con tướng đấy thì thọt tiền là một. Thứ nhất là thọt tiền, thứ hai là nó đổi không ra nó cũng bực cơ. Mà ông này roll cũng rách vậy đấy, ông này roll cũng xui cơ. Nói chung Hunshin trận này top 4 là ok. Bởi vì Hunshin trận này xui quá. Nhưng mà thôi cũng được, top 4 được. Hoan Mi 2 cái top 1. Bây giờ Hunshin này có ra phép màu roll phát 3 con ra 3 con siêu du thì là phép màu rồi mới thắng được. Mà giờ gặp ông Hoan Mi là đi rồi chứ còn gì nữa. Giờ ông Hoan Mi kìa, anh em có thấy dấu X không? 2 kiếm chụp với nhau ở chữ Hoan Mi không? Hoan Mi Hecarim 3 thì nó không quất phát thì siêu du đầy đi. Siêu du đầy đi rồi. Chạy đâu con sâu. Ông ấy kiểu vuông chuột luôn mà. Kiểu như vậy,
lấy chai nước uống thôi. Cho tao 4 để tao cút mẹ ra khỏi game này đi. Cho tao 4 để tao cút gấp. Tao cay game này lắm rồi. Tính tao này cay game. Ui, bắt lên cái đền thì rồi nhá. Bay màu hết luôn. Ok, ông đã bỏ. Ok, I'm fine. I'm fine, thank you and you. Đấy. Đúng thế luôn. Cho tao cút khỏi game này đi. Cay game này lắm rồi. Cay xa top 2 à? Cay xa khỏe thế. Không có con nào khác biệt hết anh em. Không có con nào mang lại sự khác biệt ở cái lobby này. Hoàn Mỹ 2 top 1 rồi nha anh em. Trận 1 top 1, trận 2 top 1 nha. Đánh hay phết. Mà nói chung Hoàn Mỹ thì hình như là người duy nhất của Trung Quốc 4 năm 6 7 4 năm liên tiếp rồi. 4 mùa liên tiếp được đi chung kết thế giới rồi của Trung Quốc. Mùa 4, mùa 5, 16, 17 thì phải. Một lần vô địch. Thế là đủ đỉnh chưa? Summer 选手的太拉两星了，而且装备偷的还贼好。杰斯偷的帮肉。Không, nhưng mà ví dụ nha, mà cái hàng chờ đấy ảo lắm. Mình cần con nào nó đéo ra con đấy. Ví dụ nha, nó ra nhiều đấy ra đúng không? Mình quyết định đổi sang đấy ra chơi. Hoặc là cái lúc đấy mình đang chơi đấy ra đi thì nó lại ra toàn siêu dư xem kiểu vậy ấy. Kiểu vậy ấy. Không bao giờ mà kiểu như là đúng con mình cần đâu mà hàng chờ nó bị lỗi đấy mà anh em. Một là nó quá yếu, hai là nó bị lỗi. Úi rồi con này ulti phát con kia đứng im 8 giây. Đứng im 8 giây luôn. Choáng 8 giây. Trong lúc đấy thì đội mình chết sạch rồi còn gì nữa. Hoảng sợ 8 giây. Gặp con mi thì ui sắp đôi rồi. Hai ông mỗi ông còn 30 máu sắp xuống còn 5 máu 9 máu. Easy. Easy class. Biết ngay mà cái thế chất mà trái tim huyết long hải tặc 4 huyết long hải tặc sớm là top 1 rồi anh em ạ, không chờ được. Ông này đâu Nila 2 luôn. Ông kia con Ni giờ Nila 3 chứ chắc thắng đâu. Nên xui lắm. À không, Nila 3 chắc thắng đấy. Nhưng mà Nila 3. Ui, Yasuba. Hả? Ui làm cách đéo nó vậy. Ủa làm sao nên được Yasuba vậy anh em? Thế thì Yasuba lại top 1 rồi. Vãi đá Yasuba. Ok. Ok, đéo thì sao? Round 6 mà có lên được Yasuba kiểu gì vậy trời? Phải chấm, ông ấy không có kim long nha anh em. Rôn chay à? À, hiệu triệu long nhân. Nhưng mà hiệu triệu long nhân kiểu đéo gì? Mấy con kia đã 3 sao đâu. 6 chiến binh rồng hiệu triệu long nhân kiểu gì? Hiệu triệu long nhân kiểu gì mà ra được Yasuba nhỉ? Ảo lắm anh em ạ. Không, hên xui nhá. Con Hikari mà ulti trục không có Yasuo có áo choàng tối, có kháng hiệu ứng áo choàng tối kia thì thua rồi. Áo choàng tối biết kháng ứng thì counter chặt con Hikari mà Hikari có choáng chúng cũng có chơi chúng cũng không choáng được chúng mà. Mấy con kia phải full 3 sao hoặc gì đi. Đáng nhẽ nó phải ra mấy con cùi bắp chứ tại sao nó có thể ra Yasuo được. Mà ông này rôn chay thì hơi ảo. Ông này rôn chay thì phải red dot hơn luôn đấy. 他身体也没有，对啊，沃利贝尔、卡尔玛这些都没有啊。那怎么如此？没有防守到，夸张，没有防守，只能说没有防守。太突然了，这个我们一直捕捉镜头都没有看到。是啊。chết 9 hay là hiệu triệu long nhân là nó roll ra theo tỷ lệ. Nhưng mà cũng khó anh em ạ. 9 con mà. Ông là con Nico không? Nếu mà con Nico thì nói chung là phải red dot thì mới ra được Yasuo tầm này. Ui, con ngựa không kịp ra chiêu mà. Cô rồi. Nó ra được. Giờ Hoan Mê có tích. Có tích xong là roll con Sivana 3 thì được. Có tích xong roll kiểu gì ra Sivana 3 để Sivana đánh nhau Yasuo nhưng mà Sivana 3 như Sivana 3 nhiều khi là đánh được nhưng mà ông kia có áo choàng tối anh em. Căn bản là ông kia có áo choàng tối, con Yasuo áo choàng tối nó counter hết. Có Sivana 3 nhiều khi cũng thua Yasuo này, Yasuo áo choàng tối mà. Áo choàng tối counter lắm. Con 3 sao mà đánh nhau là con nào áo choàng tối có thắng mà. 老瓜子疼，追3星奶妈吧，只能追镜头了。 Bán bớt rồi đấy. 云顶的镜头，所有3星5倍卡都没有用，不如我3星奶妈一根毛，直接追，卖了很多纸了已经。
Nó có kháng hiệu ứng kia là đánh kiểu gì? 三星巴德也不行，主要是他有水银，就只能三星奶妈。 Căn bản là con Hekari multi một phát cũng không chết được con Yasuo. Vậy anh em nhìn giáp ảo nó đỡ kia cơ mà. 给个镜头很关键。来了吗？来了吗？哦，开始了，嘎嘎地。哎，过了一张奶妈。Không đủ tiền. Đôn rạo không đủ tiền. 坏消息，没钱。喂！ Ông kia không bắt lại kìa. Ông kia ra một con Sivana đấy. Nhưng ui! 还有11秒，快！哎，最后一个听牌了，有没有？ Không ra đen này. 哇，可惜啊，这最后一个。Xui. Ok, hơi xui. 带这个装备。 Cũng cố gắng anh em 8 Sivana. Nhưng mà có 8 Sivana chắc Sivana vẫn thua anh em. Có Yasuo cái né được đam mà. Vẫn thua thôi. Cho đẹp thôi nhưng vẫn thua. 20秒。对啊。还有水银。 装备水银锋刃太好了，他的装备。哎，可惜了，换面。那么这边也是恭喜我们 B 组第2局的这个 Summer。 Mình cá chắc là Sivana 3 vẫn thua quả đấy anh em tin không? 登顶。 Thật Sivana 3 vẫn thua quả đấu đấy. Ok, Sunche ở bên này đang đánh Huyễn Long. Huyễn Long với lại là Huyễn Long hộ pháp. Ui, ông KC double kia trận trước top 1 trận này đừng nói top 1 nhé. Sunche top 3 này. Nhưng mà mấy Trung Quốc là có Hoan Mê với Sunche để đánh ổn định này. Bin Tum chết rồi này. Double AC. Ông double này với ông Sunche chơi đội hình trang nhau luôn. Đều là đây ra hộ pháp luôn. Đều là đây ra Adat luôn. Còn có cái ông kia, cái ông top 2 đấy. Cái ông top 2 là đánh siêu du anh em. Siêu du xe fan. Shunga, this is a must-win scenario right now, and your Deja is not on the right side for this. The charge comes in, bites that Deja in the back line, and look at the focus here. This damage is absolutely not being directed in the right spot. Cái Long thần sứ à? Long thần sứ nhìn hơi đần. Nhưng mà có thăng hoa nha, có thăng hoa nha. Ui, mà có siêu du kìa. Có siêu du chết rồi. Ê, sao con đây ra kia target khôn vậy? Sao nó target con siêu du nhỉ? I'm actually very surprised by this, Dan. Well, you know, this is a tough matchup for Jade and Soifan if the Deja is able to lock onto things like the Xiaoyu and Siphon pretty early, because there's so many things that are next to Deja that Siphon can't guarantee that bite. Con Nila không ăn lại đâu. Căn bản là con Yasuo nó thắng từ đồ rồi mà. Áo choàng bóng tối với lại là khá hiệu ứng nha. Con đây là Sivana 3 thì thứ nhất là không hất tung được Yasuo nha. Thứ hai là có khè thì con Yasuo nó cũng nổ cái áo choàng bóng tối nó né hết đam, không chết được. Mà Yasuo ulti phát thì Nila 3 cũng một phát chết. Mà Sivana 3 thì cũng một phát chết mà. And gonna make that Mirage emblem. Lovely. That's a big upgrade for Spellsword. Well, I mean, he's able to take out a weak Mirage and then stay on 6 by putting on Soraka. So now his Starfall's going to heal that much more. And remember, the longer your units like Midas and your Guardians stay alive, the more you can stack in AP. Double 61 has constructed such an intelligent board, and it's no wonder he was able to pull himself out of that bot 4 deficit. Yeah, and Double 61 might just knock out Shungo as these two players meet up. Vãi à, ông này là sung cưa hay cái gì đấy. Đọc là Sungo. Sungo, mẹ nghe như giọng gồ, nghe như khu rừng ấy. Bart comes in for Shungo, tries to help here, tries to get that little damage in, and the Yasuo is stuck on the Idas as the Rage Blades are stacking up very equally right now. But the Wind Blast of KC Double Stasia is just so perfect. It's gonna take everything out here, and it's a 1v1 that KC Double is going to win. Gonna knock out Shungo in 3rd place. That Idas is just unkillable. That was entire. Con này đá chưa đổ kinh với đái ạ, thú tượng ánh sáng. Giáp máu với vút rồng, nó hồi máu kinh với đái. Declaw is the perfect counter to the opponent's Deja. Yeah, plus you have the Guardians on there as well. So you're having to chew through the shields that has the Dragon Claw and that has the Stone Plate on this one. Like that's so much damage you have to deliver as we go into this final fight. Ông này là ông kia là có phóng hỏa. Hồi máu với lại dựa hơi. Hơi khó ăn, hơi khó ăn. Biết ngay mà. Cái đội hình Ngọc Long này mà cứ đổi qua đổi lại là kiểu gì cũng bị mít một cái tượng ngọc. Anh em nhìn có Sifen kia, có Sifen đâu được hit tượng đâu.
this feels like everything. The Deja on a nice side, the charge Con not thua coming rồi. close right now. The Idas taking some pretty heavy damage, but ultimately one of your main units just fell before it got a second cast even. Cái đội hình Ngọc Long này khó đảo qua đảo lại lắm anh em. Đảo qua đảo lại mà chỉ cần biết đúng một tích tắc thôi, đúng một khoảnh khắc thôi là biết cái tượng Ngọc là yếu cái đái. Ông này vừa mới biết cái tượng Ngọc con Sifen xong buồn cười cái đái. Lobby of the day in just 2 games. He has done it again. Back-to-back first place EMEA champion of last set. KC Double coming through here. We love to see it. And with that, I'm just going to include you guys if you want it or not. Sure, yeah, why not? Double win. Double 61 with the double victory. I mean, it only makes sense. It's in the name. He told us ahead of time. The 61 is like prophetic for the number of championships that maybe they claim to, they intend to claim at this point right now. Back-to-back lobbies at a global championship, at your 3rd global championship that you showed up to in just 2 games. And they did it from a spot that I don't think was favorable, Dan. I think this all came down to the calls they made with their item partitioning and what they chose to actually build out their board with. I mean, if he was able to live up to potential, everyone Giờ lại đợi thêm 20-25 phút nữa. Hơi lâu nhỉ? I was worried about the matchups in the lobby going into it. A lot of big power spikes. He was stuck on Deja 1 for a long time, right? We had Stringo had Deja 2, and other players had all their 2-star dragons. He was stuck on Deja 1 for a long time. All of a sudden, highlight. Hỏi xem cái này đi. 61 strength. He is a player that knows exactly what he needs to do to win, and he showed you back-to-back games why that was. Absolutely. I mean, I couldn't agree more. I do want to say, after all of those lovely words towards our EMEA player, I have to say I really liked what Soju was doing in this game. Even though he fell a little bit short towards the end, the way he played out these dark flights was just really, really great to see. The rolling we talked about during the game, I was very happy with it. Look, there's 3 Jade players in the lobby. It's really hard, and it's kind of unfortunate because he was committed at 2-1. That's what the meta is. You take your Dark Flight Crest at 2-1 and try your best to flex around that concept, but ultimately land that same place. But there's 3 counter matchups, and it's like the only good matchup of Jade. Jade has like even to slightly unfavorable matchups across the board, but the one matchup that they're really good against is Darkflight. So Soju, kind of unfortunate, not a bad call whatsoever, and like probably what Baby will say, I think he played a pretty solid game. And with that, we're going to go into a quick break. Our analysts will be breaking down this game for you. Maybe they can give us some words about what was going on in these other lobbies. I'm very curious to find that one out. And that's it from us for now. Don't go anywhere. The break will be very short, and we're going to hear from our analysts next. Có thật là very short không đấy? Có thật là break is very short không đấy? Hay lại dài ngoãng ngoằng? Là chảy nước mắt chứ. Tranh kiếm BF. Tranh nước mắt trước thì hơi lạ. Gold, he might just be dead, and he is in 8th place. It's just the Soraka such a punishing effect. Cái góc này nhìn lạ nhỉ mọi người. Aura liền son hộ pháp. Phùi, Siven nó cắn phát chết luôn. Ui. Let's go! As we come into this one right now, for Double 61, it's not a must-win. For Fritz, though, this feels like everything. The Deja on a nice side, the charge not coming close right now. The Idas taking some pretty heavy damage, but ultimately... Cái con Idas cầm cái thú tượng ánh sáng kia mình lại nhớ đến con Reo. Cái hồi mà đồ ánh sáng mới ra mọi người, là mùa 5 là có con Reo ấy, hệ là hệ gì thiết giáp à? Hệ thiết giáp thiên thần đấy. Con Reo cầm thú tượng ánh sáng kiểu bất tử luôn. Anh em có nhớ không? Double 61 is going to deliver a big hit and claim the second lobby of the day in just 2 games. He has done it again. Back-to-back first place EMEA champion of last set. KC Double coming. Uầy, bảng xếp hạng nhìn đỉnh đấy. Có hai cái top 1 liên tiếp luôn. Ông Title kìa, ông Title của Japan là cũng 2 cái top 1 liên tiếp này. Ông Double 61 này, ông Double 61 của cái lobby này cũng là hai cái top 1 liên tiếp. Còn ông Dong Geun kia là một cái top 1, một cái top 2, ông Holy kia là một top 1, một top 2. Hoàn Mei cũng là một top 1, một top 2. Ghê thật. Có 5 ông, 2 ông 2 top 1, 3 ông 1 top 1, 1 top 2. Ông Hyo kia cũng hay ấy chứ.
Ông hiểu không? Bên Sung Chê là một top 2, một top 3. Kiểu như sau 2 trận đấy, cái bảng xếp hạng kiểu như tách biệt rõ ràng luôn đấy. Thật luôn đấy. Hơi tách rồi. Soju hạng 5 ở round trước à? My Paradise hạng 8, Bintung hạng 4. Soju hạng 5, DC hạng 6. Slooper hạng 7. Soju niềm hy vọng của America. Một trận top 6, một trận top 5 à? Cũng được, cũng không phải là quá dưới đáy. Không phải là quá đặt villa ở đây. Một phút nữa là round 3 có thật không đấy? Hay là một phút nữa lại nói lên than lên thiên. Hy vọng là một phút nữa round 3 nhá. Mình lấy nước tí nhanh nha. 30 giây back lên. Gì đây? Calypso Mina, Averick Vla, Siley Vla. Tự nhiên có một con hàng nào đẹp thế. Con hàng nào đẹp thế, hiện lên. Như cái này là ở Twitter nha. Ok, bây giờ mà nó vẫn chưa vào trận thì chúng ta cùng đi xem mấy highlight của mùa 8 trên máy chủ VB một tí nha mọi người. Xem nó có nào mạnh, có nào khỏe không. Mình cảm giác 4 tiền của mùa 8 nó hơi yếu ấy. Mọi người cảm giác rất thế. Mình thật sự thấy 4 tiền của mùa 8 ở bên TD đang hơi đần, đang hơi yếu so với 4 tiền hiện tại. 4 tiền mấy mùa trước nó còn cái. Okay, again, double 61 wins the Lavian. Guys, like, make space. Other ones want to... Video Zumi 3 Semi Fortune 3 đi nha. Anime Squad. Mid for 3. It's a pogo. Mid for 3 anh em phải xếp cẩn thận. Bởi vì nó đang nhắm vào con Lee Sin này thì nó sẽ ulti theo cái hướng mà nó đang tấn công. Phải mà. Not bad. Do something? Do ông kia yếu, ông kia tanh hơi yếu. Để xem ông nào mà tanh khỏe hơn thì xem sao. There's no way MF3 is not broken. Won't even take Zephyr, I'm not gonna position ever. Đây ông này trâu này, ông này model cái sơ 2 này. C5. Mạnh mà. Nhưng mà kiểu như cái bão đạn của nó, cái thời gian nó hơi chậm thì mọi người. Hey, it's a first. Bet. Okay, I'm pretty sure me putting in whatchamacallit's a grief though. That Zed, or playing for a duelist. Có ông nào thấy Z không? Mid Fortune. Leona 3 thì thực ra là 5 tiền 3 sao thì ok là đúng rồi. Con Leona 3 thì nó cứ triệu hồi cái laser kiểu như vĩnh cửu luôn. Thế là nó triệu hồi vĩnh cửu luôn. Triệu hồi nhanh dã man, vừa nhanh vừa nhiều. What the fuck Leona 3? Ma che cazzo di senso ha? Vẫn like chứ. Vẫn like mà em. Đang ở trong thời gian chờ đợi nên là anh đang đi xem mấy cái mùa 8 xem có con nào mạnh không. Nhìn không có gì mạnh lắm, nhìn bình thường.
Bữa nay đăng nhập vào đã dễ hơn chưa? Anh chưa? Anh đã ăn gì đâu? Shiryu, which does sort of counter Dark Flights in a way. Like a Siphon Shiryu is actually one of the compositions that is best to fight against Dark Flights, that's for sure. So, but we have to note, I really want to compliment Soju on the fact that his build-up, he went for tank itemizations first onto Swain, and then he later on built into damage itemizations that fit on Rengar and its other like a Dark Flight carries, right? Actually, I was really concerned about Soju because I saw the early game and I was like, how is he holding on that much? Because he didn't have the offensive ability, but he had the better together. So it's like, I cannot kill you, but you cannot kill me. So he survived like that, Peter. Yeah, I mean, and absolutely finding the Radiant Infinity Edge on the, on the Treasure Dragon there was just the absolute icing on the cake. I think, there were concerns that maybe they would run into trouble. I think just in this case, it just didn't quite work out. As you said, staying on the castle, of course, Baby, you're saying as well. It's kind of a knock-on effect, and I think this is hopefully something we'll get to see going forward. Is Goldmaster is such a warping item that you cannot afford to not play into not just it, but also the consequences of it being in the game. That is correct. Goldamancy is a shimmer scale itemization. Not only does it make your comp stronger, it gives 2 gold per each unit that is killed. That's usually in the course of a game, you can expect that to scale between 60 to up to 120 gold in average. That's how much gold you get from one Goldamancies from the beginning of the game. So I have to say that is a huge advantage for players that want to high play. I did notice though that Double usually makes this huge economy based on that one. And on stage 5, he had like 20 economy. I mean, he burned a little bit of that. So it wasn't that strong to damage. Okay, giá liên quân. But besides that, before this finish, nhưng mà highlight Tasic. What is going on? He plays with our hearts. He's only like top 8 at the early game, and then he's like 1 HP. I can do it. I can be the hero. And in the middle of the game, it's like. Ở bên Facebook là gì vậy? Huy à? Gửi anh bữa ăn nhá. Quý rồi, ok, thank you. And then I'll come back. There is a reason why players thì ra là Huy à? And I think as a result of this okay, game, thank you. Cảm ơn Huy nhá. So many people behind Dasic fully and saying this is going to be the EMEA player to watch. For Double 61, who has been pushed out of the limelight a bit. Chắc phải xem xong thì anh ăn. Giờ mới 7 giờ mà. Xem xong 3 trận nữa có gần 10 giờ 9 rưỡi rồi. Còn 3 trận nữa, hôm nay còn 3 trận nữa. Ê, sau này 15 điểm, này phải 16 điểm chứ. Cái bảng xếp hạng này sai rồi. These are the points so far, the general table. I really want to point out that we were looking at other lobbies, and I have to say, Kwanye had a Hecarim 3 that he sold, to try to get the Shyvana 3. Wow. He contested the Yasuo 3. Wow. So it was a really 3-star units on that lobby. That was pretty amazing. He didn't get it. Plot twist. But yeah, we've got such high power lobbies. You can see up at the top, Title in particular, one of the players we were hoping to see big things from in this competition. The only undefeated player in the tournament right now. That is incredibly far above realistic expectations. And we see bây giờ mới sau này không có 1 điểm này. Sau 2 trận lại có 1 điểm nữa. Fake rồi. Và xếp hạng này fake rồi anh em ạ. Và xếp hạng này nhìn mỗi ông bị trừ đi 1 điểm. I mean, it is really nice to see regions like Brazil and Japan actually perform pretty well. It's also a bit unfortunate that there are 3 Chinese players, which kind of makes it say to the world that Chinese is right now one of the most strongest like a TFT regions for sure. But the tournament has not ended yet. I'm really hoping for other regions that have not had their limelight yet. I'm looking forward to Brazil. I want to see Brazil perform. I want to see like a Japan perform as well too. Latin America has done better in this lobby. That's my boys. I mean, Summers got a top 2, I think, and then Fritz wasn't that bad in this. Này lâu quá. I think. Bọn này cũng chưa vào game. Ra vào game phải vào game đồng thời. Lại đợi 3 phút. Ông này Super hạng 3 của chung kết thế giới mùa 3.
3 lần của người Brazil này, cái gì đấy, 2 lần Á quân của Brazil này, Quỷ Bắp. Ông này gì? Vãi cả, ông này 22 của chung kết thế giới mùa 6.5. Hạng 4 của MEA set 7.5. Còn thua. Bây giờ mình xem cái lobby này đi anh em. Xem lobby này đi. Nãy vừa mới xem lobby của Hoan Mê rồi, bây giờ xem lobby này thử. Xem mà mấy streamer khác nói gì. Không nói gì cả. Xem Hàn Quốc này nó có khác không? 동그리도 라이브 안 켰는데. YouTube Premium là cái gì đấy mọi người? YouTube Premium thì khác gì? YouTube Premium mà. Hàn Quốc có nằm không? YouTube Premium là gì? Là dịch vụ đăng ký phải trả tiền để xem stream dành riêng cho YouTube tại các quốc gia. Là sao? Là dịch vụ đăng ký phải trả tiền để xem streaming dành cho YouTube tại các quốc gia. À, nhiều quốc gia thế, không có Việt Nam. À, là muốn xem cái stream này, là phải vào YouTube Premium xong là trả tiền. À, đã hiểu. 그냥 각자 알아서 원하는 방에 찾아가서 보시면 되겠죠. 저는 로비4 전체적으로 중계하겠습니다. 저는 솔직히 말해서 동그리도 동그리지만 후한미에 하면 한 번씩 보고 싶거든요. 필드도. 지금 후한미에가 1-1 박았는데 1인가? 아, 파동이 그냥 전체 화면 보고 있어. 그러니까 이게 동그리 개인 화면을 볼 수가 없다니까. 지금 볼 수 있는 방법이 없어, 내가 따로. 메인 로비가 아니면. 내가 보여줬잖아. 이게 지금 시스템상 메인 로비가 아니면 못 본다니까. 메인 로비여야지 볼 수 있어. 많이 들었습니다. 예, 거의 그 성적이 얘기를 해주고 있는 거지 않습니까? 좋은 성적을 냈기 때문에 불안에 떨지 않고 경기를 할 수 있다라는 거. 이거는 컨디션에 분명 큰 도움이 되리라 생각이 들고요. 약간의 그 경기 준비를 하는데 시간이 조금은 필요한 건데 베베 선수를 찾는 분들이 꽤 있어요. 베베 선수는 베베 선수는 지금 미국에 가. 저 이거 엄청 많이 봤어. 이거 조회수 36만 원 중에 1만에는 내가 올린 거야. Hết giải này cũng coi như là hết mùa 7 luôn anh. Hết giải này là coi như là tất cả mọi sự chú ý là đổ dồn hết về mùa 8. Thực ra bây giờ tất cả mọi tâm trí mọi người đổ dồn mùa 8 rồi, có ai còn chơi mùa 7.5 nữa đâu đúng không? Nhưng mà cái giải này là kiểu như là những người chơi hay nhất thế giới, 32 người chơi hay nhất thế giới tụ lại đấu với nhau để giành cái cúp vô địch của cái nguyên của cái mùa này là xem cũng được. 절대 아닙니다. 뛸 준비만 남은 것 같아요. 그렇죠. 이제부터 좋은 날 만들면 되는 거죠. 뭐 롤체 마스터 찍으면 뭐 연애할 수 있냐 뭐 이런 채팅을 남겨주시는 분들이 있는데 불가능합니다. 왜 불가능하죠? 예, 제가 Good day. 일단 제가 있잖아요. 네. 그것만 가지고는 안 되고요. 다양한 그 스킬, 공략법 뭐 이런 거 필요한 거고 뭐 선물 뭐 같은 것도 중요한 거 아니겠어요? 그렇죠. 그러네요. 롤체도 배치도 있고 운도 따라줘야 하고 진강도 있잖아요. 그런 거 같은 거죠. 그리고 이제 한국 선수들의 지금 골피가 권은비 씨를 좋아하는 너의 마음이 그분에게는 상처일 수가 있는 거 알아줘. 성적 아직까지는 그 사람은 몰라 씨발 내가 좋아하는 것도.
is, you know, a little bit lower. Lại nói phét. Because it just hasn't been the same base. Đúng rồi, lại nói phét rồi anh em ạ. I think, you know, if we still continue to see this like mệt phải đái, suốt ngày nó nói phét. Nhưng mà phải đợi mấy hôm nay nói phét xong thì cả mấy cái lobby khác nó mới chơi. Very hard to get a good placement in these worlds. It also is very important to note that Europe and China has been doing very well. Double with the double first place, and China, all the players from China getting very consistent placings in the top 8 ladder. Between right now. double and title, we're really at a risk of just making some real snafu sentences. Just like, can title bring home the Dragonlands of Japan? Wait, hold on. Some of those words were mixed up. But I'm really excited for seeing the regions. Unfortunately for my predictions, I came in here, I was like, don't worry about it, guys. Kuss has got this one locked up. He's going to be doing great. He's currently sitting at 3 points. So, you know, not the greatest of starts. But, you know, we've got 2 days. I mean, we've got 2 days to get in. Let's see. So how many more games is that going to be where we can have a gold monster stuff completely warping everything? You're making me do math, but you gave me enough time to do it. It's 8 more games. 8 more gold monsters. I'm excited to see every single one of them. That is correct. Is there? Bảo là game nào mà có cái quyền trượng giả kim thì game đấy nó kiểu như ông nào mà ra quyền trượng giả kim sớm thì ông ấy có lợi thế to quá, bởi vì quyền trượng giả kim khỏe quá. Giàu vãi đái, quyền trượng giả kim kiểu như trung bình nó sẽ nó sẽ cho một người chơi quyền trượng giả kim từ 60 đến 120 tiền trong một game. Nếu mà chơi từ đầu game đến cuối game. Those competitions that let you be successful on the ladder and even in competitive play in your own home region aren't going to work out on the international stage. I think the biggest example for me is that China, I think, has the most regional difference in meta. They don't go 9 very frequently. Most of the games end before that point. So for Fly and Kudza in this bây giờ là lobby khác rồi này. Bây giờ lobby của KZ My Paradise à? Bây giờ đổi lobby. Fellow Chinese region players have been doing that đổi lobby. Holy Eagle, QF, KZ, Lieback, Noel. Ôi, có tên ông là Noel ạ. Newty, Holy fuck, Texumer. These players are flying, but they could be, you know, selling off 3-star units. Vậy là game 3 nó đổi lobby rồi. To defeat the undefeatable. I'm just really wondering to see if I see the shimmer skill. Ông này nhìn đâu có giống Nhật Bản đâu anh em. Thì nó ông này Nhật Bản, mặt này mà Nhật Bản thì mặt này là kiểu người Tây chứ Nhật Bản đâu. Nếu mà nhìn thì ngoài mấy người mặt người châu Á ra thì nếu mà Nhật Bản thì giống nhất thì chẳng có ông nào giống hết. 4 ông này nhìn mặt 1, 2, 3, 4 ông này là nhìn mặt giống Tây này, nhìn giống Nhật Bản đéo đâu. So, you know, if we get that kind of thing happening again, I think we really kind of push out a lot of the reroll comps. If we don't, then suddenly ông này đúng kiểu người bản xứ Nhật Bản luôn đấy anh em. Ông này 100% đến từ làng quê Nhật Bản đấy, vùng cao Nhật Bản, gọi là người Nhật Bản, typical Nhật Bản, điển hình, cơ bản, căn bản, gọi là mộc mạc nhất của Nhật Bản luôn. Plenty of representation, but Hungary, we've had 2 players go very deep into our finals from Hungary, of course, Sadi as well. But Noel has made quite the showing coming in and very nearly taking it all during our Noel thì tầm 9 Noel rồi. Yeah, I mean, incredibly impressive. Of course, you know, this is one of the things which has been so great about this Dragonlance Championship here is we are getting the chance for so many new players to come in and get their first taste of this high-level competition. You know, as much as it's, you know, we always hope to see the 2-time, you know, champion coming in. Hopefully, as well, we get a chance for someone new to take the biggest spotlight of all. I mean, I completely agree. Not only do we have our reigning champions like Double and Hua Mei, we also have all these new stars from various regions. It's no longer 1, 2, or 3 region focus. It's every region that's actually making so many beautiful plays and so many beautiful actions. All right, let's take a look at those standings overall again. As we do see, yes, a little clumping down there at the 10th, 11th, and 12th, man. I think Kali's going to be very excited about this one. Argentina has taken 3 spots. Yeah, I know. Ôi kìa, có 3 ông Argentina kiểu như 10-9-9 đứng từ 10 đến 12 luôn. 3 ông Argentina kìa. For the rest of her days, sitting there 10th, 11th, 12th. This is some tight grouping as well. We can see 5 players
Có một ông lobby này, có một ông là Holy Fuck này. Ông Holy Fuck này đang đứng ở vị trí thứ 3. Keji hơi toang. Trung Quốc mà hạng 30 là nhìn hơi toang. Hai ông là LS Poco, Kevin Rain kia mỗi ông 1-2 bước đều ạ. Okay. Like right now, Korea actually is having very poor scores at the moment. I know, but I believe in the Dongguri. Dongguri is actually a player that's been playing since TFT Set 1. He has the most experience. He has a very successful YouTube channel where it goes like, woo. all right. So can you demonstrate that one again? No, I cannot do that. He does it much better. One-time deal. I mean, the thing about the Korean players right now are very cute. They're very cute Don't players. Gary, ông ấy có kênh YouTube à? And they are also very meticulous and creative. So I am very interested to see how like Dongguri is able to make this work. Well, being well-mannered is, of course, the makings of a great TFT player. I agree. You must be polite when executing one's opponents. Of course, the person coming from England would talk about the importance of manners. Next up, we'll be talking about queuing. But we're going to be coming into game in just a little bit. I promise you guys, it is on its way. But I do want to highlight as well, like you were saying. Bọn này nói còn lâu hơn cả chung kết thế giới, như mình thôi. But most of the regional standings are dominated by both China and EMEA. So, that's correct. I mean, just other regions might, you know, need to like kick it into high gear. I'm just saying. Khó lắm, nếu mà mấy ông kia mà mấy ông bây giờ đang có dưới 10 điểm anh em. Không, dưới 5 điểm đi. Có gì khá là nhiều đang dưới 5 điểm mà mấy ông dưới 5 điểm này bây giờ mà không cố gắng 3 trận cuối trong ngày hôm nay mà không cố gắng bật lên được cả giữa ấy mà cứ ở đáy đấy. Mấy ông ở đáy xã hội thì đến ngày mai, thứ nhất là không có tâm lý, thứ hai là khó comeback lắm. Có comeback lắm, bởi vì đến ngày mai là chỉ lấy 8 vị trí đầu tiên thôi mà. You mentioned EMEA. I love that we are finally on the track here because, of course, double 61 last time round. You know, I think, remember, of course, the EMEA regional finals that time. We were shouting and screaming about double 61, saying, this is our player who's going to smash worlds. Nothing can stop him. And it just didn't go that way. Yeah, well, our doubter out there, I don't see him, but he's sitting there in the talent area. Our doubter Frodan saying, maybe this is just like League. Maybe EMEA only takes the first championship. I challenge you, Dan. Mấy ông kênh chat này cũng đang chửi vãi đái á. Đéo bắt đầu trận đấu đi. We're full of fight here. We're full of fight. You need to ground us, baby. Ground us in the Korean politeness. Oh, that was nice. Just a little calming exercise here on the desk. Take a breath. All right. Don't think. So one thing I do want to highlight as well, of course, is we've had Title, of course, come through and be one of the unblemished players. But Holly, who's very humble about their own chances coming and saying, don't worry, Title will do really well. I'll just, I'm happy to be here. They are currently in 3rd place. So Japan have 2 out of the 3 top spots, including the top spot. And those are their players. It's not just like, Japan brought 5 players and 2 of them made it. No, those are the Japanese players, full stop. And I think that's really impressive. I mean, there's something that I want to know about Japan is that they've been practicing really, really hard. I mean, there's not much streamers and there's not so much like influencers, so we don't have much information on them. But they've been practicing with like a China nonstop. They've been practicing with other regions like Korea like a nonstop, and the players are actually very passionate about the game. Now, Peter. Yes. We're coming into this one. It's our first cast of the day, first cast of the tournament. We're going to take it a little bit chill. But what are you looking forward to in this first game? We've got some Jades. We've got one Seraphine Graves, and I'm thanking my lucky stars that it's only been one. We've got a little Yona. Is there a little bit of spice you want to see in your life? I mean, I mentioned it in the pre-show. I want to see some Lilia reroll. I want to see some Eeps. I want to see some bonks. I want to see cavalry charging down from the hills like they were him, just going smash, everybody dies. That's the kind of nonsense I'm here for. Lilia 3-star smash, everybody. What tier are you, man? What tier are you? Probably iron, I think. But iron and steel! Alright. That's the makings of He's a powerful basis for an economic engine. The Industrial Revolution could not have happened without iron-ranked players. I was there for it. That is correct. That is correct. Oh boy. Well, so it looks like we have got a little bit more time to work with as well. So we already mentioned, of course, the LATAM players. Brazil, kind of occupying a couple of the middle spots. Again, as you mentioned, Matt, we are looking, with the amount of games we have, we could be in a very different place by the end of. 合不出来的情况。Hay là xem lobby này anh em, lobby này có ông Hun Sin với ông Here We Go. Phải xem lobby này đi anh em. Lobby lìn kia vãi không khởi động, tay vãi đái.
Here we go để nhìn mặt tập trung này anh em. Here we go này cũng đang khá là nhiều điểm, 13 điểm. Khá nhiều. Here we go trong con Lee Sin khá cute trên một cái sân đấu là tinh hồn cái gì đấy. Một cái thông đạo, một cái lốc với một cái ba tia. Không ăn thua lắm. Cái long trận này là cái gì ấy mọi người ạ? 4 chữ không biết là cái gì. Ok. Có 2 con hộ pháp. Một con Ezreal, một con Nidalee ở trong shop. Ông này quyết định là đang dính với đội hình là Cuồng Long với lại là Chiến Binh Rồng để đầu game. Không quyết định là không mua 2 con hộ pháp kia. Nhất là không có chưa hốp ra Kim Long, không hốp được Vĩnh Long hơi đần. 3 con 2 tiền này hơi đần anh em. 3 con 2 tiền này vậy là ông báo con 2 tiền đi mua 2 con hộ pháp. Hiện tại ông đang có 3 con hộ pháp nhỉ. Ồ, trái tim Vĩnh Long. Trái tim Vĩnh Long tam hợp đấu sư. Tam hợp chơi đội hình Seraphine mạnh nhá. Mà ông này có một cái có một cái nịt hơi ít. Nếu mà kể có thêm một bánh kiếm BF nữa thì được. Thì chơi đội hình Seraphine được, chứ còn một cái nịt này thì hên xui lắm anh em. Tam hợp chơi Seraphine khá khỏe nhá. Đấu sư thì khả năng là lại chơi đội hình Ngọc Long rồi. Tam hợp là lấy ấy rồi. Tam hợp này thì 100% chơi đội hình Seraphine rồi đấy. Seraphine Gravet tam hợp. Mà bây giờ vẫn chưa có con nào 3 tiền ấy, nên là hơi đần. Quyết định là lên cấp cho Rengar vào để cũng phải tận dụng được lợi thế của tam hợp tí anh em ạ. Cũng phải tận dụng một tí. Hay đấy, nó bị này hay đấy ông này. Cái gì đấy, cái này là giữ vững phong độ. Giữ vững phong độ. Thượng Long giữ vững phong độ siêu giàu luôn đấy. Mà khả năng là giữ vững phong độ này ông này chơi Thượng Long 3 sao à? Hay là gì mình không biết nhưng mà giữ vững phong độ ngon đấy. Nghe hấp dẫn đấy. Mâm trận này pháo. Ui, em Diana đấy. Cái ông double này là cái ông nãy có 2 top 1 đang 16 điểm này. Ê, mùa sau con Baron Chibi bán hình như mở trong trứng hay sao anh em? Em đang quảng cáo bên góc trái màn hình là con lắc vệ binh tinh tú này, tí nị này. Đây con Baron tí nị này hình như là chắc là mở trong trứng. Quyết định là bán Senna đổi qua Ezreal, chơi Ezreal hộ pháp này. Ông này đang cấy ghép siêu công nghệ. Không biết là cấy ghép siêu công nghệ này mà ông ấy muốn đổi qua Gravet Seraphine cũng được. Nhưng mà của nào Winsu thì chắc khả năng cao ông này là chơi Seiya rồi anh em. Khoảng 99% là ông này chơi đội hình Seiya Cuồng Long rồi. Vì cái ghép siêu công nghệ với của nào Winsu này thì hợp nhất cho cái bài Seiya đấy rồi. Here we go thì ui, here we go lấy cái gì? Cái này là lá chắn siêu công nghệ à? Lá chắn siêu công nghệ này chơi Seraphine Gravet cũng ngon. Cũng ngon nha. Seraphine Gravet cũng ngon nha. Mà không biết Hero đang cầm khá là nhiều tướng ở trên hàng chờ. Hơn 10 tiền ở trên hàng chờ luôn đấy. Nhưng mà chắc là Hero đang đợi để xem là có cái hướng nào đi không. Họ đang giữ Aphelios Ferenga để cho có bạo long không? Để xem có bạo long không. Hunsin này thì chắc là chốt bài Seraphine Gravet rồi, bởi vì tam hợp thì ngoài Seraphine Gravet thì có Rengar nữa, có Rengar nữa, nhưng mà cảm giác đội hình bạo long mà chơi với tam hợp thì nó không hợp lắm. Không hợp lắm, không biết nó có mạnh không. Trên này có hai ông lấy chắn siêu công nghệ, một ông lấy cái ghép siêu công nghệ, một ông đấu trường hạng ruồi, một ông làm nóng, một ông giữ phong độ, một ông bốc đồ. Cái lắp đi này lõi bạc đầu tiên là như thế. Hunsi này đang có 7 điểm. Chứ là 7 điểm mới đang đứng giữa trong bảng xếp hạng. Set này với một cái ba tia đấm khá. Mà set 1. Set 1 vẫn thắng à? Đội hình Hunsi này có tam hợp, con Rengar mà. Có Rengar với Diana mà thua. Lá chắn siêu nghệ đầu game hơi khỏe.
确实，你没有连胜的情况下还不选择吃利息。 Vòng đi chợ con Varus cầm cung ngon quá anh em. Ui, Volibear cầm gậy cũng đỉnh. Volibear cầm gậy mà ông nào đang có hai mảnh giống như là con Nasus với con Jack thì bú luôn đấy anh em. Xong về ra cái quyền trự giả kim nữa thì thôi luôn. Good job. Here we go là đép bằng here we go là đép bằng con Gravet ấy. À con Ezreal cầm ấy đó. Ezreal cầm của Đào Winsu ấy vẫn đang 100 máu. Here we go là người duy nhất vẫn đang giữ được 100 máu ở lobby này. Here we go lên level 5, Rain Pollution cũng lên level 5. Hai ông đấy là rồi những ông khác cũng lên level 5 khác. Chắc là trừ ông chút thua ra thì bây giờ chắc là here we go. À here we go là con Set. Vẫn dính với con Set chiến binh rồng này. Có một cái ba tia, một con trick. Đội hình khá đơn giản. Nhưng mà mạnh là mạnh ở cái lá chắn siêu công nghệ. Đổi nhìn khá buồn cười. Ok, lợn tanh ở trên. Ok, cả ông D6 này thì ông này là giữ phong độ rồi. Cái giáp lửa ông này đóng không có tác dụng gì đâu mọi người. Bởi vì nó sẽ không đủ thời gian nó đốt chết đối thủ đâu. Mà đốt thì ra cũng 10% thôi à. 10% trong 8 giây hay 10 giây gì đấy cũng không nhiều. Nó phải đủ trâu cơ thì giáp lửa này. Mà giáp lửa thì đốt cũng không mấy. Dù vẫn là cái đồ đầu game mạnh nhất game. Ok, Yogo vẫn giữ được cái chuỗi thắng 4 của mình, là người duy nhất cháy cái lobby này. Conda, BES, Conda và Unsin. Hai ông này khả năng chơi Seraphine đó. Tính ra trong 2 trận nãy giờ anh em mình xem ấy, chưa có lần chơi Seraphine mà top cao luôn đấy. Mà bên chung kết thế giới khu vực Trung Quốc bữa trước ấy. Ui, ông này Diana 2 luôn. Mình thấy nhiều Seraphine vẽ đá. À, đóng Zeke rồi, vậy là quyết định là chơi không phải là chơi Seraphine rồi, vậy là chơi Rengar rồi. Đóng Zeke luôn mà, đóng Zeke lên Diana 2 rồi, vậy là chơi Rengar rồi. Quy này, ông Quy này thì ông Quy này lấy con Volibear về xong đóng cái gì khổng lồ. Gì khổng lồ bàn tay Volibear. Nhưng mà vẫn chưa có 3 kim long, hơi lúa, hơi su. Ngoài đấu trường gà chắc ông này chơi cây xa rồi. Đấu trường ruồi. Bin tên này ông này là bet chơi cây xa. Ông này trận đầu tiên mình xem là chơi cây xa top 8 này. Chơi chung với ông kia kìa. Xong là ông này top 8, ông kia top 6 hay top 7 gì đấy. Ok, Hugo, liệu Hugo mất chuỗi. Hơi xui cho Hugo. Hugo ra khá đen anh em ạ. Hugo ra tướng đen, không ra tướng hay sao? Bây thực ra tướng hay sao mà gặp con Ezreal cầm quần đao Winsu với con Senna 2 đấy, nó bắn cho nhấc người lên. Hugo cách duy nhất thắng là phải Senna 2 với lại là Senna 2 set 2 với lại là các ma 2 phải 3 con đấy đều 2 sao thì may ra Hugo mới thắng được cái ông Rain Explosion với cái ông con Ezreal 2 cầm quần đao Winsu đấy anh em. Không thì quá khó. Thôi cũng được, cũng giàu, Hugo vẫn đang giàu, level 5 38 tiền. Hugo đép bằng cái đội hình anh em rẻ vẽ đá. Có con lợn 3 tiền. Còn Senna set với lại là các ma 3 tiền. Còn Twitch 2 tiền nữa, đép bằng đúng 8 tiền. Rẻ vãi đái luôn đấy. Siêu rẻ luôn. Thêm một cái đáy máu nữa. Ui, không ra đồ luôn. Ui, đây ra nhưng mà biết long gì. Đây ra không dùng được 3 tia nhỉ. Khả năng cao chỗ này biết long thần sứ rồi. Hoặc là quá tải điện năng rồi. Nhưng không ai mặn mà gì lắm. Pantheon mà. Rengar. Ui, đồ phèn thế. Đồ phép à? Liệu có đóng luôn không? Đồ phép thì liệu có đóng luôn vào con Diana không? Hay là giữ cho một cái ấy? Hay là giữ cho một cái quỷ thư? 而且他吃双旗子的话，稍微有一点点尴尬，就是他献祭掉的是一张2星的，但他现在场面上面2星的牌并不多，就看2星皎月去走一个4克，看能不能。这个2星皎月还是很关键的，有点顶啊，很肉。再开一个大招，很关键。赢了，这里能赢，能够保住血这样子。有点不容易啊。 Mua Pantheon luôn, quyết định là mua Pantheon. Thực ra cũng không đủ tiền.
một Pantheon cũng được. 但是这个超级加外野哥应该 Xem Hugo 还 xem. 可以接受，因为他这应该是波还是在 Nói 2 nói 连 vàng 败。 làm nóng. Chắc làm nóng rồi. Mài dao à? Ông không lấy được mài dao đâu. Lấy làm nóng. Mài dao thì bây giờ không xếp được. Bởi bây giờ phải trần nước bo vào cái Zeke. Còn nếu lấy mài dao thì sau này cũng được, nhưng mà làm nóng cũng được. Nhưng làm nóng thì bây giờ không có Rengar để mà làm nóng. Chắc là một là mài dao, hai làm nóng thôi, nhưng khả năng cao là ông lấy mài dao đây anh em. Bởi vì ông quyết định chơi sát thủ mà. Rengar mà biết mà. Nhưng bây giờ phải quyết định là không cho được ấy. Rôn à? Here we go này đang đội hình đang toàn 1 sao này, hơi phế vật. Vậy đóng ra máu warm up luôn. Xong là lấy nhất thống. Vậy để chắc chắn là chơi ấy rồi. Lấy nhất thống này là chơi Saya đấy. Ông kia lá chắn siêu công nghệ hồi máu. Quan trọng cái ông D6 kìa anh em. Cái ông đang còn 50 máu mà đứng ở 8 kìa. Ông ấy lấy giữ vững phong độ thì không biết bây giờ ông ấy cái đội hình như nào. Cái ván này mình cần phải nhìn ông đấy anh em. Xem ông đấy có comeback được không. Bởi vì ông đấy là một người chơi duy, thì nhưng là người duy nhất chơi chuỗi thua. Chơi full chuỗi thua ở game này. Không biết cái ông Bin Tên kia không biết có chơi full chuỗi thua đâu. Còn 50 máu. Nhưng mà chắc là không full đâu. Bởi nếu full chữ thua thì khả năng cao là ông D6 cái full thua thôi, chứ còn ông Bin Teum kia thì thắng rồi. Ôi Nidalee 3. À ông D6 chơi giữ vững phong độ, chơi thượng long 3 sao rồi. Giữ vững phong độ thượng long 3 rồi. Rồi ra con Nidalee 3 này. Hugo này chắc bây giờ tích tiền lên cấp 7 euro là level 7 thôi. Level 7 một kiếm một con dây, một con ngựa, một con. Ui ông này level 6 euro nhiều Rengar thế. Rengar 3 con Rengar luôn anh em. Còn đúng 3 con Rengar. Kim Long trận này thì lại giáp đại hãn hơi đần. Bây giờ con Rengar này mạnh đấy anh em. Rengar 2 con Rengar này mà có mài dao khỏe vãi đái luôn. 因为他本身没多少钱的花的钱，他上人口可能也就20块左右吧，然后花了波钱。Ok, Hun Sin thì bây giờ tự tin rồi. 下一个新角位直接合了白天使，比较果断。5连胜。Bin Teum kia thì sau khi lên được con Kaisa 2, level 6 30 tiền có 4 con, thiếu 5 con nữa. Nói chung cũng không nhiều, chả ít. Không ít nhưng cũng không nhiều. Quan trọng là tí cái đợt ra roll sau nó có hên nên nó xui. Con dây này khá ngon. 没有输出装怎么办？就一根剑，拿一个杰斯，相当于拿纸，拿棋子和龙牙。拿了，有点无这也只能这么选了，有点无奈，就这个选择就没有他这个选秀这一轮没有出攻数，很难受。防装选秀。Mà vòng đi chơi này toàn đồ thủ với nước mắt nhỉ? Có mỗi ý kiến BF. Nhưng mà cái cờ đít không cung. Đấy ông này biết ngay mà. Hugo đấy là con dây ngon này. Ông này ui giờ bắt đầu D6 chắc mạnh rồi đấy. Nhưng mà lắc giao điện này. Lắc giao điện thì đồ hơi đần. Nguyên Tố Luân giữ phong độ. Ông này thắng rồi nên bắt đầu bây giờ phải lên cấp. Ta là muốn kiếm một con phù thủy nữa hoặc là một con ở đấy. Con này cũng được. Và là kiếm 5 thương long cũng được. Mình nghĩ là 5 thương long thì mạnh hơn. Nhưng mà ông không kiếm được con rớt. Ông Hugo này lên level 7 đô rồi nhưng mà vẫn chưa thấy có con nào. Bắt siêu du lại để có gì mà đổi nhưng mà không phải lắm. Chắc ưu tiên của ông này vẫn là Seiya thôi. Ủa? Con tư tưởng nó nhảy lên trời mãi nó không xuống luôn. Gặp ông Thương Long 3 này chả lẽ thắng được thì nhảy. Chắc không thắng được. Căn bản là con 3 sao Thương Long bây giờ đang khỏe. Phan Thiong. Nhưng mà ông bán siêu du rồi, quyết định chốt là Cuồng Long rồi. 3 tia này cũng không chơi được ám long. Chơi được Zira nhưng mà cũng không khỏe. Ông này cũng đang kiểu như cân nhắc tất cả các sự lựa chọn anh em. Ví dụ mà không ra ngựa, không ra Seiya thì cân nhắc con Sifen với Pantheon với Zira cũng được. Nhưng mà ông bán có Zira rồi. Xui quá.
看不到前方的路，有点看不到前方的路了，感觉这一把啊。Giáp đại hãn cũng được, bù lại được 2 tiền. Ông kia lấy làm nóng hồi máu chơi đội hình gì vậy? À, cái ông ở đầu bên kia, cái ông Rainplosion kia thì chắc chắn là chơi đấy rồi. Lấy làm nóng với hồi máu thì kia chắc là chơi Seiya rồi, cũng chơi Seiya. Đang cháy, đang kiểu như làm nóng con tương tưởng ở dưới hàng chờ kìa em. Em thấy con Varus con tương tưởng cháy vãi đái ở dưới hàng chờ. Còn Here We Go đang ôm rất là nhiều ở dưới hàng chờ. Bây giờ mà roll không ra thì là Here We Go đi một sải luôn. Here We Go nghèo vãi đái luôn. Here We Go không bán luôn, ôm hết. Kiểu như ra cái nào chơi cái đấy. Nhưng mà cái việc mà ôm hết này nó có ra 2 lưỡi mọi người. Kiểu như con cái lưỡi thứ nhất là cái lưỡi tốt. Mình có thể đổi ra cái đội hình gì mà tí nó ra 2 sao thì mình đổi ra đội hình gì cũng được. Nhưng mà cái lưỡi xấu là mình nghèo vãi đái. Mà nó tí mà mình roll không ra một con gì 2 sao thì mình sẽ cút luôn. Đấy là con dao 2 lưỡi của cái việc mà cân nhắc tất cả các thể loại mà mình có thể chơi. Những cái thể loại đội hình xe được trung đồ đấy anh em. Ví dụ như là Ngọc Long Ám Long này, Seiya này, kiểu như xe trung đồ vật lý ấy. Cân nhắc tất cả thì nghèo. Mà nghèo nó mà không ra là đi. Nhưng mà bây giờ lại chốt nhá. Lại thêm một cái lưỡi nữa nha. Nếu mà chốt bài như này mà tí lại không ra, tí lại ra cái bài Seiya thì lại cút luôn. Đấy kiểu vậy. Nhưng mà bây giờ những cái hướng hôm này thì chắc là ra ấy rồi. Ra Siozu rồi, ra Ngọc Long rồi, ra Ngọc Long Ám Long rồi. Nãy giờ thấy roll ra Ngọc Long Ám Long nhiều, không ra con Seiya rồi đấy. Siozu 2 là được. Si-fan nữa. Cái hướng này đúng rồi đấy. Ông chọn hướng này chuẩn luôn anh em. Chị chọn hướng Seiya như kia roll không ra một con, ra đúng một con ngựa. Không ra một con Seiya nào. Sukuna. Here Go bây giờ lên chắc không lên con Silas 2 đâu. Bây giờ quan trọng nhất là bây giờ ông này đang có 2 con Siozu với 2 con Si-fan. Khả năng cao là Here Go phải cạn tiền ở level 7 để mong ra con 2 sao ấy. Bởi vì nó rất gần đến cái mốc 2 sao rồi. Con này mốc có 1 sao rồi. Mà bây giờ Here Go không đủ tiền lên 8. Nếu mà đủ tiền lên 8 bây giờ Here Go đang có 55 máu thì lên 8 xong Here Go chắc chết luôn. Không đủ tiền anh em ạ. 50 tiền nữa mới lên level 8, không đủ tiền để mua. Nên chắc chắn lấy mày dao ngon. Nhưng bây giờ lấy mày dao phóng hỏa. Cả 3 lão này ngon nhưng mà nếu là mình thì mình sẽ lấy phóng hỏa hoặc là mày dao. Chứ không lấy lò rèn đâu. Mày dao thì nguyên cái đội hình được búp mày dao mà. Biết mà. Mày dao là nó phải nhất rồi. Ui Soraka level 7. Ui ngon đấy. Ngon đấy. Bắt buộc phải on-in ở đây để có Si-fan 2, Siozu 2. Mà nếu mà on-in ở đây mà không ra thì khả năng là đi. Không thể lên level 8 được bởi vì lên level 8 cũng đi. Ông này thì sức mạnh đoàn kết à? Ui vẽ đái sức mạnh đoàn kết. Sức mạnh đoàn kết mài dao tam hợp. Nói quá ngon cho đội hình Bạo Long đi. Ông kia thì làm nóng xong đóng được 2 đồ cho Seiya rồi nhưng vẫn chưa có một con Seiya nào để làm nóng đấy. Này hơi đần. Quan trọng lấy cái lõi làm nóng này ấy, nhưng mà làm nóng bạc thì cũng không có quá ảnh hưởng. Nhưng mà tuyệt nhất là mình phải roll hoặc là tự ra. Ngon nhất là tự ra một con Seiya để làm nóng 4 số đi. Xong tí cho vào nó mới là mát ping. Nhưng mà Seiya gặp con Danga này nó cào cho thì chịu không nổi. Ui, cái ông Day6 đang 40 máu cháy kìa anh em. Ông ấy lấy giữ vững độ, ông ấy chơi full chuỗi thua chắc phải chuỗi thứ 7, chuỗi thứ 8. Xong ông ấy lên mấy con thương long 3 sao xong bây giờ ông ấy chơi chuỗi tháng 5. Ông giàu vãi đái luôn đấy. Ông đấy là người giàu nhất trong cái lobby này. Binteum thì vẫn trung thành với bài Binteum là người cháy thứ 2. Đang có 2 người cháy là Day6 với lại Binteum. Binteum thì trung thành với Kaisa anh em. Để xem lõi của Binteum có cái gì. Binteum có đấu trường hạng gà, đấu trường hạng ruồi, sức sống mới với lại là Loren. Binteum lên được Kaisa 3 rồi. Kaisa 3 4.3 khá cũng được, cũng hơi sớm. Ngon phết. Hunsin này ngon rồi, Hunsin này chắc chắn nó vào top rồi. Hunsin này khơi với cái lượng máu này với con Danga này thì Hunsin quá khó để áo top anh em ạ. Here Go thì vẫn roll vẫn đéo ra con Siozu 2 cũng không ra con Si-fan 2. Hunsin sắp cầu cút rồi. Hello Rosie nha. Tưởng 8 giờ mới like chứ. Nay like từ 5 giờ mà, có chung kết thế giới đấu trường chân lý cái là like luôn mà. Ngày mai chắc cũng 5 giờ ấy mọi người. Ngày mai chắc cũng 5 giờ ấy mọi người bởi vì ngày mai 5 giờ chung kết thế giới lại đấu ngày thứ 2.
Nên là ngày mai nếu mà anh em rảnh thì lại tới đây coi chung kết thế giới. Ui con đài đi rồi. Con đài đánh cái gì mà 4.3 đi rồi. Con đa lấy cái gì vậy? Con đa này đánh như cứt. Bét con đa. Con đa đi. Ui. Sao đây xích bị đấm nhiều máu vậy? Đây xích vừa thua rồi anh em. Đây xích vừa thua một ông rồi đấy, chắc thua Kaisa. Bài đây xích, bài Thượng Long thì chỉ có thể thua bài Kaisa thôi. Điên tiêu nó đang cháy đấy kia mà. Chắc là Kaisa đẩy Thượng Long. Còn đi chơi này con Yasuo cầm nước mắt khá ngon. Nhưng mà ông Rain Blossom kia, cái ông là lấy con Yasuo đấy thì ông ấy chơi bài Cuồng Long. Ông ấy chơi Cuồng Long nha. Để xem tư quan lực lượng xem. Ui, ra phát 2 con reo không cần roll, tự ra ngon thế. Nhưng mà không có cặp đôi hoàn cảnh nên là chắc là chơi theo kiểu bình thường úp cấp thôi chứ không roll bao sao. Úp cấp xong là cho con tướng nào là thôi. Cái thế trận con này là úp cấp rồi chứ không phải là. Nếu mà cái lõi sức mạnh đoàn kết kia thay bằng cặp đôi hoàn cảnh thì may ra mới chơi mới roll round 3 mới lại là round 3 ở đây không thì chắc là không. Không giữ ở kia chắc là giờ úp cấp thôi không roll. Ui, Hugo đã lên được con siêu du 2 với lại là Sifen 2 rồi nhưng mà đồ như cực. Có huyết kiếm cho Sifen luôn. Quyết định là ưu tiên đồ cho Sifen chứ không ưu tiên đồ cho siêu du anh em. Sifen đang có một cái giáp máu với một cái huyết kiếm. Nhưng mà Sifen vừa mới hút một con Vladimir hơi đần. Chỉ có tác dụng là kích mana cho Vladimir thôi. Sifen bây giờ khả năng hút là con Zara, mình nghĩ là hút con Zara. Không, nhưng nó lại hút vào con bọ cạp. Sifen trận này hút hơi đần. Hugo đang gần đất xa trời rồi anh em. Hugo lên nghèo quá. Mà lên được siêu du với Sifen 2 kiểu như đồ cũng không đẹp nên vẫn thua thôi. Trừ khí? Không, không có trừ khí gì hết. Đồ xấu quá, đồ của Hugo xấu quá, đang phế 3 mảnh ở dưới kìa anh em. Hugo căn bản ra nhiều đồ thủ anh em. Ra giáp máu này, ra full là đồ thủ luôn. Nếu bây giờ ông tách tất cả các mảnh đồ của ông ấy ra cũng chả có đồ cho siêu du với Sifen luôn. Có đúng cái huyết kiếm với cái ba tia hơi xui. KC double lên được con đã lên được con Seiya 2. Vậy là lobby này có 2-3 người chơi Cuồng Long. Bao nhiêu sao rồi? Ông Day Six kia nhưng mà con lắc này thì không có đam anh em. Lắc này đồ hai đồ này hơi đần. Rengar quả phát chết luôn. Thường thường con Rengar sẽ bị thua con Vladimir. Anh em thật. Lúc nào cái đội hình Rengar thập Thượng Long này cũng cào chết con lắc mà. Xong thua con Vladimir. Ui nhưng mà Diana phải phết. Nhưng vẫn thua Vladimir. Cũng có giảm hồi máu không ăn được Vladimir. Hunsin của thua bóng anh em. Đây là bóng. Nhưng mà cũng chả sao, Hunsin còn đầy máu. Hunsin chill lắm anh. Đồ ánh sáng, đồ ánh sáng. Điếu rồng thần màu vàng. Modelo ánh sáng này. Lấy luôn. Lấy luôn modelo. Ui huyết kiếm ánh sáng rồi kia không lấy. Ui roll. Cái này hơi đần. Thằng này roll nhiều vậy ta. Vô cực ánh sáng. Vô cực ánh sáng với một cái huyết kiếm. Nhưng mà những đồ còn lại hơi cực. Hơi như cực. Vô cực ánh sáng cho siêu du ngon hơn cho Sifen anh em. Ê đồ này xấu dã man luôn đấy. Có roll cạn tiền luôn đồ vẫn xấu. Điều này chết level 7 rồi. Roll cạn tiền level 7 xong cũng không lên được con Z2 luôn mà. Gì đấy? Như đóng nhầm đồ rồi. Đánh eo định cho vút. Không, ông ấy đóng cái gì vậy ta? Hay là ông đóng một đồ ông đang suy nghĩ là đóng vô cực ánh sáng này vào con Sifen này là siêu du nhưng mình nghĩ là siêu du anh em. Siêu du kiểu như nó đấm nhiều hơn, nó đấm nhanh hơn con Sifen chỉ cắn đau thôi. Rồi bây giờ chia ra này. Con nào chết trước thì lắp vô cực ánh sáng cho con kia thì khả năng cao là quả này ông lắp vô cực ánh sáng cho con siêu du rồi. À không lắp cho con. Ui! Hút chúng con đây ra, xảy ra kìa. Ui ảo thế. Ảo thế. Mình sai rồi anh em, mình dự đoán sai rồi. Ngay mồm con Seiya chết luôn ạ, vô cực ánh sáng. Quả đấy mà không có vô cực ánh sáng không đủ đam giết con Seiya đâu anh em. Ok mình sai.
现在已经来到了中层的位置，就是保住。Ok, chết con xây ra thì đội hình bên kia hết đam rồi. Con xây ra bên kia thì có cấy ghép siêu công nghệ này, có tên bạc với lại là trí tuệ siêu công nghệ. Bình thường. Cái trí tuệ siêu công nghệ đâu ngon bọn cuồng long. Cái loại này đánh giá là một loại yếu của ông kia. Si-fan này hút ảo cái này đấy. Ok, đây xích với đội hình Thượng Long sắp đợi đi rồi anh em. Cái lobby này cảm giác khá yếu, không có ông nào mạnh. Nên là khả năng cao top 1 sẽ là ông Bin Tenum kia rồi anh em. Mình dự đoán là ông Bin Tenum kia với một đội hình là con Kai Saba. Kai Saba ra top 1 đang cháy kìa, ông ấy 54 máu không biết chuỗi mấy. Làm cái super chat trên YouTube để anh em donate đi không á? Tôi vẫn chưa làm, đây là lần đầu tiên, nãy tôi còn không biết setup live YouTube kiểu gì ấy. Với lại kênh của tôi kiểu như tôi mới đăng video kiểu như cũng không nhiều anh em biết đến ấy, nên là để từ tôi phát triển kênh đã. Gà bạc kinh đấy. Chiêu thôi, Suchin này chiêu thôi. Bài này thì hơi khó top 1 nhưng mà cũng dễ được top 2, top 3. Tại vì máu đấy cũng còn nhiều. Căn bản là bởi vì ông Here We Go kia nhá, ông QQ với ông KC Double kia, ba ông ấy còn ít máu. Một ông 25, một ông 24, một ông 12. Rain Pollution 31, rồi hai ông là 61 với 54 này chắc chắn top 1, top 2 này, không lệch được em. Cái lobby này không có ông nào mạnh đột biến ấy. Ông này level 8 mẹ roll không, level 7 có một con Swain level 8, không có một con Swain thứ ba nào hết. Dyna gần 3 rồi. Rengar giờ mới có 4 con. Rengar của ông này 4 con từ level 6 anh em. Chính ra Hunsin này hôm nay cũng cho đen lắm. Nãy thì hàng chờ Panora roll không ra một con tướng nào mình cần. Nguyên cả chục round anh em, không roll ra một con tướng nào mình cần. Hunsin hôm nay hơi bị chó đen một tí. Rồi here we go với đội hình Ngọc Long Ám Long gặp. Ôi nhưng mà Rengar này thua đội hình này đấy. Đội hình Rengar Bạo Long này bị đội hình siêu du Sai-Fan khắc chế cứng luôn mà. Đánh kiểu gì cũng thua, không ăn được. Mạnh thế. Ok. Đâu kia level 7 đấy. Không phải. Ý là ok. Anh em có thể cười nhưng mà mình nói thật sự ấy, đội hình Rengar này không có cửa, có kể cả là Rengar 3. Kể cả là Rengar 3 nhá. Nhưng mà đội hình siêu du Si-Fan này nó không tròn bài, nó chưa tròn. Con Jack vẫn còn 1 mà, con Jack vẫn còn 1 sao, tất cả còn lại 1 sao, có đúng con Si-Fan với con siêu du 2 nên là đội hình đấy Rengar mới thắng đấy. Rengar level 8. Chứ còn nếu mà tất cả nhá, hai ông đều level 8. Trung bình là Si-Fan siêu du phải lên level 8 thì mới tròn bài. Mà hai đội hình level 8, hai người đều full siêu du Si-Fan full 2 sao, còn Rengar full 3 sao thì Rengar vẫn thua. Nên là anh em đừng cười nhá, Ok, dự đoán sai tí. Do ông này yếu. Căn bản là do sức mạnh của ông này yếu. Ôi, Hoan Mê ở Lobby D Hoan Mê hạng 8 rồi anh em. Hoan Mê sau một cái hạng 1 và cái hạng 2 thì bây giờ Hoan Mê hạng 8 rồi. Anh ở đây có Pé Lù rồi á. Anh hy vọng thế. Anh hy vọng là Bồ Đào Nha bị loại ngay từ vòng bảng. Anh là Pé Lù. Và mọi người biết kết quả rồi đấy. Ok, here we go. Đổi cái đội hình Ngọc Long này dễ bị mít lắm anh em. Ok, here we go. Lại gặp cái ông Seiya lúc nãy hút phát chết luôn kìa. Nhưng mà bây giờ xếp lệch bên rồi. Nhưng mà vẫn có cơ hội hút con Seiya nha. Giờ mà hút được con Seiya thì vẫn ok. Ủa nhưng không hút lần đi rồi, không hút nó bắn nó nhảy người rồi. Giờ qua bên này thì tuổi gì mà hút trúng Seiya nữa. Bắn nhảy người rồi. Ui rồi lại còn hút trúng con có cái giáp gai nữa. Vô cực ánh sáng gặp giáp gai. Hơi đen cho here we go. Quả đấy mà không đổi chỗ thì ngon. Đổi chỗ thì hơi đen. Anh em thấy không? Lượng máu nó cách biệt cao quá. 921, 22, 54, 61. Khả năng là Bin Tae top 1 rồi, bởi vì cái sao cũng không sợ Rengar mấy đúng không? Rengar mà nhảy vào cái sao cũng thì được mà. Hunsin giờ mới được có con thanh Rengar thứ 6, còn 3 con nữa. Seiya không Seiya cũng không có diệt. Chắc ông ấy roll điều rồi thần không ra diệt anh em. Nên ông đành phải lấy cái 3 tia ánh sáng à? Ông lấy 3 tia ánh sáng à? 3 tia ánh sáng đần vẽ đái. Thả vô cực ánh sáng ấy còn gì ngon hơn. 而且乌鸦配合屠龙那个减伤效果应该还是挺好的。对，就是来一个减伤嘛。对。
Ông Binteom này thì nãy giờ vẫn cháy. Ui, căn bản là ông ấy có mùa đông vĩnh cửu anh em. Mùa đông vĩnh cửu counter quá, counter mấy nhà kia nhiều. Counter hơi bị nhiều luôn á. Lobby toàn là sát thương tay không à. Sifen siêu du nhá. Ranga nhá. Seiya nhá. Toàn sát thương tay, gặp mùa đông vĩnh cửu này mà con rác này sống lâu chứ. Nên là không khó hiểu nên ông Binteom này trận này top 1 rồi. Giờ go đi. Bây giờ go top 5. Ok, top 5 cũng được. Hunsin cũng đang cháy. Hunsin Renga 3 liệu có đánh lại con Kaisa 3 đấy không anh em? Nếu mà Kaisa 3 trần được bo thì Renga 3 đánh được không? 235 235哦对235然后这把是4分胡英这里羊刀可以直接给到丽拉那还挺舒服的对能用起码是个能用的装备 hơi khó level 8 này level 8 Hunsin không được level 9 không chắc không ăn được nó xả phát Renga là nhìn giống sập nguồn rồi không đánh được ông kia Ấn Độ Long à? Swain Ấn Độ Long à? Chắc lắp cái Ấn Độ Long vào chỉ có tác dụng là làm giảm sát thương cho con Swain thôi chứ không có tác dụng ở tăng đam mấy đâu. 2 Đồ Long mà. Để xem Husin gặp Bintum thì Husin hay Bintum đâu. Bintum lên được dây 2. Bintum lên level 9 rồi, level 9 cho Yasuo đồ mà mạnh vãi đái làm sao mà Binteum thua được. 两家都出2星结丝了，那现在就是老4和老4和那个老3nhau luôn này. Ôi giời ơi, Binteum lên level 9 rồi. Chẳng được bo hết lại. Ui, bắn phát cho con Diana xíu luôn này. Diana không sống qua mùa đông. Mà Renga nhảy con nào ấy chứ. Quá khó. Thua chặt luôn, thua 5 chết. 4-5 chết rồi mồm. Ok, lobby này thì không còn gì mà xem rồi anh em. Bintum Kaisa top 1 nhá. Ông Renga chắc chắn top 2, hai ông này không làm gì được đâu, hai ông này thua thôi. Mà Renga này chắc chắn không ăn được Kaisa nên là lobby này ngã ngũ rồi anh em, sang coi lobby khác đi. Lobby khác nha, lobby này ngã ngũ rồi nha mọi người. Lobby này đi. Chúng ta đang thấy một bài Gravet của Noel. Ông Noel này đã có 13 điểm mà. Ông Noel này là anh em. Ông Noel này là Christmas này anh em. Noel TFT. 4 biển. Quầy đội hình Seraphine và 4 biển hơi kinh. Đang cháy anh em. Noel đang cháy. Lai bát này đang có 7 điểm. Với đội hình là 4 Huyết Long, 3 băng hội. Huyết Long băng hội mình không biết Huyết Long là hệ gì. My Paradise. Ui, lắc 2 diệt với hồi máu nhưng mà đồ này không ngon lắm. What the hell? Ông này có 7 pháp sư, 5 thương long. Ui, có lắc này, mắt pin phết đấy. Sung che 6 dòng anh em ạ. Sung che 6 dòng. Sung che 6 dòng này là ông này là vô địch Trung Quốc này. Mình là fan của ông này anh em ạ. Thật sự mình là fan của One Mê với lại Sung Che. Mình hy vọng là hai ông này sẽ vô địch. Mình rất thích hai ông này. Ui, hai ông 6 rồng đánh nhau luôn kìa. Hai ông 6 rồng đánh nhau luôn. Cái lobby bên kia, hai ông 6 rồng luôn. Ok, con lắc 2 diệt để đáp hơi đau đấy anh em. 2 diệt 7 pháp sư này đáp hơi ác chiến đấy. Con Vla này đồ ác vậy. Nó xét áp phát thì con kia xíu. Ngay mà. Ui, Noel thua anh em. Noel thua 4 biển mà thua đây ra. Ông này ôm rất nhiều Gravet. Nhìn cái từ là Gravet gần 3 nhưng không, Gravet ông này vẫn 2. Ông này đang cố lên để có Yasuo, lên Yasuo 2 thì nghe nó có vẻ là hợp lý hơn. Nghe nó có vẻ thực tế hơn chứ còn ôm Gravet 3 sắp đi rồi lên kiểu gì. My Paradise à?
IGQF kia chơi cái gì anh em mình vẫn chưa biết. Chưa nói sang được My Paradise với IGQF. IGQF là một ông của Trung Quốc à? Đúng rồi. Còn Paradise là Hàn Quốc nha. À đây này, Keji. Ô, Keji vẫn sống à? Keji là 6 huyết long. 6 huyết long, 3 bạo pháp à? Sao lại 3 bạo pháp nhỉ? Ui, nhưng mà cái ông kia, cái ông Paradise kia chơi thức long á, giáp nhiều quá anh em ạ. Hồ về vũ trụ kia nhiều giáp quá. Ui, nhưng mà 3 choáng gần như nhà luôn. Ui, đạp đầu quá. À, với Long trận này là xong đấu. Mày lắc đáp chết luôn. Mạnh. Ok, Noel đi rồi. Noel với con Dravet Seraphine đi rồi anh em. Ông này là IGQF đang đánh một con đấy. Con xây ra đồ nó phải thế này anh em ạ. Ui, nhưng mà chân hỏa. Còn sao không phải. Ui, Sivana 2 với chân hỏa. Cái con Seiya đồ này có chân hỏa nó kéo cho địch chịu sao nổi. Chịu không nổi anh em ạ, không chịu nổi đâu. Không có dàn tanh là chịu nổi quả đấy đâu anh em. Thật đấy. Không có dàn tanh là chịu nổi con Seiya này đâu anh em, nó kéo phát thì đi. Nhưng quan trọng là con lắc đáp phát có chết được con Seiya không thôi. Nếu mà con lắc đồ này hơi khó đáp phát chết luôn con Seiya được. Ông ấy con xếp ở giữa rồi, hay quá. Chiếu thì hụt, nhưng mà Hekari multi ngon nha. Không trúng con lắc nhưng mà cũng được. Nhưng mà con lắc này bắn đau quá anh em, nhìn thì nó bắn con Vladimir xỉu ngất trên cánh quất không kịp làm gì luôn kìa. Đấy là mới chỉ là con Seiya thôi nhá. Con Sivana đồ cũng ác cơ. Ok, ông này thua ông này top 1 rồi anh em. IGQF là top 1 rồi. Còn Lion Bát kia chơi cái gì nhỉ? Lion Bát là chơi bang hội à? Lion Bát là chơi bang hội huyết long à? Nói chung là khó. Còn lắc đấy thì đáp một phát cũng không chết được con Seiya. Chân hỏa mạnh quá, chân hỏa mà con Seiya 3 đồ đó còn gọi là trên cả thế giới đấy cơ. 3 đồ còn Seiya đấy nó gọi là vũ trụ rồi cơ. Ông này thì Lion Bát này thì bình thường, bài Lion Bát này hơi khó. Bài Lion Bát này chắc không ăn được nhỉ? Có khi nào con tư tưởng siêu hên nó quất một phát nó đá một cái Seiya bên kia một phát có Seiya xỉu luôn không? Nhưng mà con Seiya mà rút phát này con tư tưởng này cũng xỉu. Ui, một con dây nó đang đụng đổ kìa anh em. Để xem. Thiếu mít à? Đấy, con tư tưởng nhảy thẳng vào con Seiya kìa. Con Seiya nhìn giống đi à? À không đi, giật phát. Ui, đi luôn. Xàm thật. Đúng, chỉ có một tỷ lệ con tư tưởng nhảy thẳng con Seiya đấy, nhảy thẳng luôn. Ok. Cái con tư tưởng này gánh team rồi. Nhưng con tư tưởng lại thua đấy. Đây là bóng thì không biết. Nhưng mà con tư tưởng đúng ảo thôi, con tư tưởng đúng là một mình nó gánh cả ván đấu ấy. Ảo thật anh em ạ. Đấy, đúng phát chết luôn con Seiya đánh cái gì. Ok, Lion Bát với ông My Paradise kia đang có 67 điểm thì ok, khá ok. Hai ông này top 1, top 2 thì trở lại cuộc đua. Ok, mà đội hình mình nghĩ là đội hình này á lắc thắng đấy anh em. Tại vì lắc nó có thể đáp chết con đây ra được. Ông này lắp con đây ra vào giữa đi. Sao lắp con đây ra vào giữa nhỉ? But we see opposite starts, so Lux going to be firing across into the opposite corner. Không lắc đáp chết hết anh. Will be taking the wind blast right to the face. The timing on the ult is so good from the Bard to amp up the damage. Ui rồi, đây ra này không có tí đam mà luôn. Không giết nổi con Vala luôn đấy chứ. Ok, con lắc này khỏe quá. Nó còn chưa nổ thăng hoa hay sao ấy nhỉ? Chưa nổ thăng hoa, ok. Đội hình này cứ nhìn quả hô ve vũ trụ kia anh em. Nhìn quả hô ve vũ trụ kia nó tạo giáp ảo nhiều vãi đái á. Ê, còn lobby nào nữa không? Lobby Ketsuzu này xong chưa? Chắc xong rồi.
Vậy quay lại chỗ này. I swear, World Cup speed starts are the best thing for Korea for sure. And My Paradise actually was in a very difficult situation, but he knew exactly what items he had to look for. He knew exactly how much gold he had to create. He knew exactly Hai diệt nó ném cho. Mà hình như con Deaza bên kia cũng hơn 1.800 máu mà đúng không anh em? Hai diệt nó ném cho bao nhiêu? You know, the big impact from this game, of course, being that we get to really upturn the table and really make the rest of day one, of course, day two to come that much more interesting. Yeah, and I just want to add in here, as much as Holy's Dragon board got absolutely decimated, Pay to Win seemed like it was going okay for a while there. The pivot was a little messy, but I'm just saying the augment has got more than maybe. Đúng rồi, mà hai diệt nó đáp cho chịu rồi. Với căn bản là nó cũng có hồi máu nữa. Nó có kiếm súng đấy, thứ nhất là sẽ đáp không chết nữa. In this composition, it was very different than the first one or two games, right? One or two games was like high roll shimmer scales, get dragon, just win. But we actually saw some re-roll composition win. We actually saw the shimmer scales compositions actually not perform like that well, and the lobby was very equal. It wasn't really one-sided, so I think we got a lot of diversity. Ủa hai diệt nó cộng dồn nó có chứ? Chẳng hai không cộng dồn. Ví dụ cho em nha, một cái diệt nó sẽ tăng 40% đam thì em lắp hai cái diệt nó sẽ tăng 80% đam. Cộng dồn hết rồi. I'm loving we are seeing a little bit of variation creeping in there. As you said, as we go forward, I'd love to see more of these rounds being decided, as you said, baby. But just these really small decision points which are being made. Those like little 5% the players get, 1% bonuses they get for just studying endlessly to be the very best player they can be. And we'll see who becomes the very best as we head to a break. And when we come back, the analyst desk will break it down as we head into game number 4. Để xem những lobby khác nó có những cái gì. Mình mới xem 2 lobby thôi, còn 2 lobby nữa. Thì đó đến cái bàn phân tích này thì nó sẽ tổng hợp lại những cái lobby khác. Còn đây là cái lobby mà mình không xem thì bình thường. Nhưng mà góc này nhìn đẹp đấy, góc này nhìn đẹp đấy, nhưng mà có phần mềm nào được cái góc này không nhỉ anh em? Good start. I said it's a big. Đây ra song đấu. Ủa, hôm nay đây ra 1. À không, đây là cái đoạn đang đây ra 1 chứ không phải là cuối game mà vẫn đây ra 1. Đây ra 1 thì làm sao mà cuối game được? He has double Zeeks and he's so rich. He has a Rabadons on Itis. Experience will be running experience from the front line, but we see opposite starts. So Lux going to be firing across into the opposite corner. The clumped up units will be taking the wind blast right to the face. Các bạn là Thượng Long ông kia nhiều sao anh em. Thượng Long nhiều sao xong là bắt đầu kiểu như lát nhiều đồ lớn quá. Lát nhiều đồ lớn mà lại ghép hết đồ lớn vào mấy con Thượng Long thì giáp ảo của nó kinh với đái á. Nó như tái chế mùa 6. Cũng nguyên nhà luôn. Concerned in those early rounds. We were like, okay, Astral Revolt, cool. Okay, you've got nothing. Ồ, ngày mốt là World Cup phải tranh rồi mọi người. Mà ngày mốt còn một trận nữa đúng không? Ngày mốt là đội chủ nhà thôi đúng không? Qatar với lại là đội gì đấy. Sau đến ngày 21 mới bắt đầu nhiều trận đúng không? Ngày 21 là một ngày 3 trận. Mình xem là lịch thi đấu World Cup nào. Thi đấu World Cup. Qatar 23 giờ. Ui, Qatar quên được cuộc đó ai mà thèm xem. Bảng B Anh, Iran 20 giờ. Senegal, Hà Lan. Ui trận này hay này anh em. Senegal, Hà Lan này nghe hai đội này có vẻ mạnh ấy. Senegal là vô địch châu Phi phải không? Senegal vô địch châu Phi phải không? Đúng rồi, Senegal thưởng đất cho các nhà vô địch châu Phi là đúng rồi đấy. Senegal là vô địch châu Phi anh em. Vô địch châu Phi cũng không phải đơn giản đâu. Bọn châu Phi kiểu như những cái đội mạnh là toàn như là nhập tịch từ châu Phi vào à. Ví dụ như Pháp này, Pháp, Bỉ này nhiều nhập tịch châu Phi với đái luôn. Chính ra Pháp mạnh nhưng mà đội hình của nó người Pháp ít lắm. Đây là Hà Lan, Senegal chưa biết đội nào thắng đâu anh em. Ồ, Argentina ở về sút 17 giờ ngày 22 à? Messi à? Được phết này. À, Ả Rập Xê Út thì nó được rồi. Mỹ gặp xứ quên à? Pháp Úc. Mấy trận này vẫn chưa hay lắm.
Châu Phi toàn tanker á. Thì nhưng mà đội hình nó cũng nhiều châu Phi mà. Để ví dụ nha, danh sách đội tuyển Pháp. Xem bao nhiêu ông châu Phi. Có hình không? Vào bình luận viên anh Quân đi. Danh sách. Bộ danh sách 26 cầu thủ của đội tuyển Pháp sẽ lên đường. Xem bao nhiêu ông châu Phi. Bao nhiêu gốc Phi. Cái ông nào mà đen xì là khả năng cao ở gốc Phi nhập tịch rồi đấy anh em. Thề luôn, chứ người Pháp là người da trắng mà, đúng không? Tên tốt nhất khi mất đi không ít ngôi sao do chấn thương, nhưng chắc chắn là Le Bleu là một trong những ứng viên hàng đầu cho ngôi vô địch. Cũng như trên đất Nga 4 năm trước, Pháp đang sở hữu thế hệ tài năng và vẫn đạt độ chín trong sự nghiệp. Mục tiêu của họ không gì khác ngoài bảo vệ thành công ngai vàng, đồng thời xóa sổ những ký ức đau buồn đã xảy ra tại Euro 2020 sau khi bị Thụy Sĩ đánh bại trong loạt sút luân lưu một năm trước. Vậy Deschamps cùng các học trò sẽ mang đến điều gì tại World Cup 2022? Hãy cùng tôi tìm hiểu trong video hôm nay. Deschamps sở hữu một trong những đội hình có chiều sâu tốt nhất trong các đội tuyển tham dự World Cup. Tất cả mọi tuyến của Le Bleu đều có ít nhất 2 đến 3 cầu thủ sẵn sàng trám vào nếu cầu thủ đá chính gặp vấn đề, trừ hậu vệ cánh, đặc biệt là trên hàng công khi những chú gà trống Gaulois sở hữu những tiền đạo đẳng cấp thế giới. Olivier Giroud đang chơi rất hay tại Milan, Christopher Nkunku, cái tên được nhiều ông lớn nhắm đến. Kylian Mbappe vẫn là ngòi nổ nguy hiểm nhất của đội tuyển Pháp. Giroud là Pháp nhá. Christopher Nkunku. Ông này Grintofu, ông Nkunku này, anh em nói ông này mà real Pháp đi. Ông này mà real Pháp cái gì? Ông này chắc chắn là cầu thủ gốc Phi anh em, không bao giờ real Pháp. Cái tên được nhiều ông lớn nhắm đến. Kylian Mbappe vẫn là ngòi nổ nguy hiểm nhất ở đội tuyển Pháp và đương kim quả bóng vàng Karim Benzema. Có người còn nói vui rằng nếu muốn, huấn luyện viên Deschamps có thể sử dụng 3 đội hình khác nhau cho 3 trận vòng bảng mà sức mạnh của họ vẫn không chênh lệch là bao. Dĩ nhiên, chiến lược gia 54 tuổi có cho mình đội hình tối ưu nhất. So với 4 năm trước, Deschamps đã thay đổi từ hàng thủ 4 người sang hàng thủ 3 người. Dẫu cho sự thay đổi này không mang lại thành công cho những chú gà trống của... Anh em nhìn đi, cái hình này nhá, có bao nhiêu ông da trắng? Ông này cũng tính là da trắng đi. 1 nhá, 2, 3, 4 ông. 4 ông trên 8 ông trong cái hình này là da đen xì. Anh em bảo mấy ông này gốc Pháp đi, đâu ra? Gaulois tại Euro 2020, nhưng với những con người hiện có, nhiều khả năng ông vẫn sẽ sử dụng công thức này. Này, nếu mà đội hình này thì có 1, 2, 3 cho kỳ World Cup sắp tới. Cũng cần nhớ rằng họ đã vô địch Nation League với hàng thủ 3 người. Với sơ đồ 3-4-1-2, Hugo Lloris vẫn là lựa chọn số 1 trong khung gỗ. Hàng thủ 3 người lại là một cơn đau đầu nhẹ cho Deschamps khi 2 trong 3 cốp chính của ông là Raphael Varane và Lucas Hernandez vẫn đang trong quá trình điều trị chấn thương. Deschamps vừa xác nhận Varane có thể kịp ra sân ở trận đầu tiên gặp Australia. Cái tên còn lại trong bộ 3 trung vệ có thể sẽ là Koundé. Ngoài ra vẫn còn đó những Saliba, Kimpembe, Konate hoàn toàn đủ trình độ lẫn đẳng cấp để ra sân ngay từ đầu. Đôi cánh của Le Bleu nhiều khả năng sẽ là Theo Hernandez và Benjamin Pavard. Với lực lượng dồi dào ở khu vực tuyến dưới như vậy, tuyển Pháp có thể thay đổi linh hoạt từ hàng thủ 3 người sang 4 người tùy vào tình hình trận đấu. Vấn đề thật sự nằm ở hàng tiền vệ Pogba và Kanté, hai nhân vật quan trọng bậc nhất của đội tuyển Pháp trong vòng nửa thập kỷ qua, không thể góp mặt vì chấn thương. Dĩ nhiên Deschamps vẫn còn đó Adrien Rabiot và Aurélien Tchouameni. Bộ đôi này gần như chắc chắn sẽ thay thế vai trò của Pogba và Kanté. Đó là còn chưa kể tài năng trẻ Camavinga đã lên chân tại Real Madrid. Tuy nhiên sẽ cần thời gian để chứng minh họ đủ sức thay thế Pogba và Kanté hay không. Ở tuyến cao nhất, Pháp nhiều khả năng sẽ sử dụng bộ 3 Griezmann, Mbappe và Benzema. Chúng ta sẽ nói về khâu tấn công của họ trước. Tuyển Pháp xây dựng lối chơi dựa vào việc kiểm soát bóng. Các cầu thủ có thể tạo ra một hệ thống linh hoạt thông qua việc tự do di chuyển ở trên sân. Cũng như Brazil hay Nhật Bản, họ không dùng nhiều đường chuyền dài, thay vào đó là những mảng miếng phối hợp ngắn và đột ngột đẩy tốc độ để uy hiếp khung thành đối phương. Điều này đòi hỏi cầu thủ hậu công của Pháp cần có nhãn quan chiến thuật tốt và phản ứng nhanh chóng. Như trong tình huống dưới đây đối đầu với lớp phòng thủ dày đặc của Phần Lan, Griezmann đã đẩy bóng với tốc độ cao, các đồng đội đồng thời di chuyển thu hút cầu thủ đối phương để lộ một không gian khác trống trải phía bên phải. Và chỉ cần có thế, một đường chuyền cho Dubois để rồi mở ra cơ hội uy hiếp khung thành của đối thủ. Griezmann từng là nhân tố quan trọng bậc nhất của tuyển Pháp tại Euro 2016 và World Cup 2018.
Nhưng với phong độ tệ hại ở câu lạc bộ hiện tại, một dấu hỏi được đặt ra liệu anh có đáp ứng được kỳ vọng của người hâm mộ. Tuy vậy đừng quên kỳ World Cup sắp tới Deschamps có món vũ khí tối hậu, tuy giả nhưng vẫn còn rất mặn mà, Karim Benzema. Quả bóng vàng 2022 mùa giải qua không hoạt động lùi sâu như một hộ công đúng nghĩa, thế nhưng anh chẳng quá lạ lẫm với vai trò hỗ trợ, điều anh đã làm quá xuất sắc trong giai đoạn chơi cùng Ronaldo. Ở Real, Benzema cũng thường xuyên kiến tạo cho Vinicius. Phạm vi hoạt động rộng, nhãn quan chiến thuật tốt cùng khả năng gây đột biến, Benzema chắc chắn sẽ là ngòi nổ đáng gờm của tuyển Pháp. Ngoài ra, Benzema có thể đóng vai trò chim mồi thu hút hàng thủ đối phương và để lại khoảng trống cho đồng đội. Các bài đánh biên cũng là món nghề yêu thích của tuyển Pháp dưới thời Deschamps. Dễ thấy tính ra YouTube thì dễ bị đánh bản quyền hơn bên Facebook Kylian Mbappe hoặc những cú bứt tốc, anh bắt đầu giữa sân và kết thúc bằng cuộc đấu 1 đối 1 với thủ môn. Hoặc Mbappe có thể xuống biên và phối hợp với các tiền vệ trong vòng cấm đối phương. Nhưng tấn công không phải là yếu tố quyết định nên sự thành bại của tuyển Pháp, mà mặt trận phòng ngự mới là chìa khóa. Những chú gà trống Gaulois từng bị mỉa mai bởi lối đá thực dụng, không ra dáng ông lớn. Thủ môn Courtois sau trận Bỉ thua Pháp tại World Cup 2018 đã gọi lối đá của Le Bleu là phản bóng đá. Nhưng chính vì sự thực dụng đó đã làm nên chức vô địch trên đất Nga. Còn nhớ ở trận chung kết trước một Croatia được đánh giá yếu hơn, Pháp vẫn chấp nhận nhường thế trận cho đối thủ và tạo ra lớp phòng ngự hai tầng kín kẽ. Từ Olivier Giroud đến Griezmann hay Pogba, tất cả đều hơn một lần tham gia phòng ngự. Vì vậy không có lý do gì để Pháp không áp dụng một lần nữa tại Qatar. Nhưng như đã đề cập, khác với 4 năm trước, hàng thủ của Deschamps kỳ này sẽ có sự linh hoạt hơn khi họ có thể chơi với 3 trung vệ hoặc hàng thủ 4 người. Với lực lượng nhân sự có chiều sâu về số lượng lẫn chất lượng, Deschamps sẽ có cơn đau đầu dễ chịu khi phải chọn ra những cái tên phù hợp nhất cho đội hình xuất phát. Ngoài ra, chiến lược gia 54 tuổi có thể sẽ mạo hiểm hơn một chút khi yêu cầu các học trò xông xáo và dâng cao hơn trên sân để cố gắng cướp bóng trên phần sân của đối phương. Được biết, tuyển Pháp tổ chức kèm có người đánh đúng không? Phải có người chủ động đánh không? Buộc đối thủ phải ra sang cánh, nơi hậu vệ biên của họ đã trở sẵn để đoạt bóng với sự hỗ trợ của tiền vệ. Không ai biết là anh đang xem này đâu mà đánh luôn của tuyển Pháp. Họ không sở hữu nhiều cái tên đẳng cấp ở vị trí hậu vệ cánh. Còn nhớ ở trận thua Thụy Sĩ tại Euro, 2 trên 3 bàn thua của Le Bleu đều xuất phát từ hai biên. Ngoài ra, tại giải đấu 2 năm trước, hàng thủ của Pháp khá bị động trong khu vực 1/3 sân nhà. Số lần đánh chặn cũng như cứu bóng thành công không quá cao, theo chỉ số của trang Total Football Analytics. Luôn những cái đội hình nào đánh giá cao trạng thái từ thủ sang công, Le Bleu phụ thuộc khá nhiều vào chân chạy xuất sắc. Đội hình nào mà càng nhiều sao càng đồng đều này, cảm giác càng yếu. Ngay sau khi cầu thủ Pháp đoạt lại bóng từ chân đối thủ, họ thường lao lên để tìm tiền đạo của Paris Saint-Germain. Sau đó tung ra một đường chuyền đánh có khoảng trống và thực hiện. Ok, để xem nhánh đấu của Pháp đi. Hoặc là nhánh đấu World Cup 2022. Xong nó không thấy được nhánh đấu nhỉ? Đây. Bảng đấu đi, bảng đấu. Đéo gì vậy? Không phải cái này. Đâu ta? Ok, hình này đi. Đội tuyển Pháp đâu ta? Pháp là thôi Pháp nhất bảng đi. Group D này Pháp là nhất bảng con này. Mấy đội kia nhìn phế vật lắm. Pháp nhất. Nếu mà không có gì xảy ra thì Pháp nhất, Đan Mạch nhì. Bên này thì Anh nhất, Sweden nhì, đúng không? Đúng không? Tại vì cái nhánh đấu của Pháp là phải gặp group B này đúng không? Phải gặp Anh này. Bên này là Anh nhất Sweden nhì đi. Tại vì Mỹ với Iran thì chắc là không đủ tuổi đánh được Gareth Bale đâu nhỉ? Không đủ tuổi đánh được Gareth Bale đâu anh em. Pháp nhất nhỉ, Đan Mạch nhì. Anh gặp Đan Mạch chưa chắc đâu nha. Vào lại trực tiếp chưa chắc. Ông nào ăn ông nào đâu nha. Đan Mạch ô lắm anh em. Hình như xem Euro năm ngoái Đan Mạch đá hay dã man luôn đấy. Nên là thôi cứ cho đội mạnh hơn đi. Giả thuyết cứ cho đội mạnh hơn đi. Thì Anh sẽ thắng Đan Mạch ở vòng 1/16. Pháp sẽ thắng Sweden vòng 1/16 vào đến tứ kết. Đến tứ kết là Pháp phải chạm Anh. Rồi khả năng là Pháp bị loại chỗ này. Khả năng cao là Pháp bị loại chỗ này anh em ạ. Nên là Pháp không ăn thua. Xem Bồ Đào Nha xem. Bồ Đào Nha nhất bảng này. Giả vờ Bồ Đào Nha nhất bảng này. Giả vờ Bồ Đào Nha nhất bảng thì khả năng là vào tứ kết gặp Bỉ à? Không, Bỉ năm nay yếu lắm. Bỉ năm nay yếu thật sự luôn đấy. Có Bỉ làm gì có thằng nào đá hay đâu. Có mỗi Kevin De Bruyne thôi. Còn lại toàn cùi bắp. Như thế mà Bỉ bị qua rồi hay sao ấy mọi người? Cùi lá. Bỉ không ăn thua. Nên là bảng này chưa biết đâu đã.
Chẳng lẽ nhiều khi Croatia nhất bản ấy, nhiều khi vào tứ kết Bồ Đào Nha gặp Croatia đối đá cứ chịu, nhưng mà khả năng cao Bồ Đào Nha vào đến bán kết rồi. Vào đến bán kết thì Bồ Đào Nha gặp Anh Bồ Đào Nha thịt Anh, xong rồi Bồ Đào Nha vào đến chung kết. Đấy là cái nhánh bên tay phải này anh em. Bồ Đào Nha với Anh thì gặp nhau ở bán kết thì Bồ Đào Nha vào chung kết. Canada nhưng mà cũng thua Bồ Đào Nha thôi. Rồi đến nhánh bên trái, bảng A nhìn cùi bắp thế. Bảng A thì Hà Lan nhất, Senegal nhì đi. À không, bảng A Senegal nhất, Hà Lan nhì đi. Senegal vô địch châu Phi mà anh em, mạnh lắm. Nhưng mà Senegal không có Sadio Mane, hơi đần nhỉ. Senegal nhất, Hà Lan nhì. Argentina nhất, Phần Lan nhì. Phải Phần Lan không? Poland có phải Phần Lan không anh em? Thì Argentina sẽ đối đầu với Hà Lan thì Argentina vẫn thắng đi. Senegal đối đầu với Poland vậy thì Senegal thắng đi. Thì Senegal gặp Argentina ở bán kết Senegal thắng. Thế Senegal vào chung kết không, ở tứ kết Thế thì Senegal vào bán kết nghe hơi khó nhỉ. Đánh đấu Argentina nghe khá dễ. Đánh đấu Argentina thôi, Argentina vào bán kết đi. Nhánh trên này thì Argentina thắng Senegal ở tứ kết và Argentina vào bán kết. Ở group E thì Tây Ban Nha với Đức đi. Tây Ban Nha với Đức khả năng Tây Ban Nha nhất bảng lắm anh em. Tây Ban Nha nhất bảng, Đức nhì đi. Brazil ở dưới thì Brazil nhất bảng. Serbia hay Thụy Sĩ ta? Hai cái đội đấy nghe giống nhau thế. Brazil nhất bảng, Thụy Sĩ nhì đi. Brazil sẽ gặp Đức Ui mẹ, Brazil gặp Đức. Đức hay khắc chế Brazil lắm anh em ạ. Còn cái Tây Ban Nha gặp ấy Ui cái nhánh này căng thế. Cái nhánh group E và group G này căng thế anh em ơi. Cái nhánh này có Brazil với Đức với Tây Ban Nha. Nhánh này thì hơi khó chọn một người để vào bán kết đấu với Argentina. Nếu mình chọn thì mình chọn Brazil đi. Vậy là Argentina gặp Brazil ở bán kết thì Argentina thắng Brazil đi. Mình không biết, mình cảm giác Brazil mạnh hơn, nhưng mà thôi cho Messi đối đầu với Ronaldo trận chung kết World Cup đi là đẹp. Đấy là cái fantasy, World Cup fantasy. Let us know, but I'm really excited going into this next game. Maybe we get to see a Six Dragon in our lobby again, you know? I mean, the odds are in our favor. There's been enough of them. Which is weird. I wouldn't have expected any Six Dragons coming into today, and we've gotten, 4 across the 3 games that we've had? More. On and off lobby. I mean, it is the World Championship composition. You want to go for what? 6 Dragons, Yasuo 3-star, still your Hecarim 3-star for Shyvana 3-star. These shenanigans, right? Well, we did know coming into this one, the winningest composition was Dragons. The best top 4 rate, the best win rate, the best average placement. We just didn't know how many people were going to be able to get away with playing that way. When we're in a situation where our players have to hit top 2, that's presumably the way to do it. Yeah, risky compositions are going to be the name of the game for a couple of players, especially Götze, my man, not doing too great there in last place. But if you go for those first or 8th compositions, you're able to execute on them, you pull yourself up. And one of the things that you pointed out earlier in the day, Peter, that was so important is, okay, we have some players at the top, we have some players at the bottom. What matters is how far in between it is. If it's a very close grouping, you don't need to necessarily go for those first places. But if the person in first place is someone performing as well as, say, Title, who got a first, and then a 4th, okay, maybe you need to start playing like absolute first or 8th, because you either beat him or you go out. I mean, as we saw from our table last time around, we've seen a degree of flattening of the table, but not maybe as much of a flattening as we need from some of our other players if they want to climb up. Still, as I said, we've got this game, we've got the next game as well, to hopefully see that kind of trend continue so we can really bring down the level of, unlikelihood for some of our lower players to still make it into day 3. I mean, what I liked about it a lot is that a lot of players that went first or second actually went. Cát nói đúng rồi. Một trận 35 phút thì mấy ông cát này phải nói cỡ khoảng 25 phút rồi. All right, let's get into round 4. One more round after this. Again, we will have no eliminations between day 1 and 2, but there will be players in a position where making day 3 with the top 8 is extremely unlikely. Yeah, and especially coming into this one, you want to look at those names at the top of the scoreboard currently, because those are still very likely the players that are going to get in the following day. I don't give a fuck. Points, you no longer have to make those desperate first Ok, hai con đi với một con scanner rồi. Top 4 good enough. That'll make me the cutoff.
Now we can see the difference between like a Korean player and non-Korean player, right? Once Tex Summers was offered 2 Nidalees, a Guinsus, and a Skarner, he was like, no, no. But a Korean player would be like, yeah, Astrals, let's go, we can do it. Well, let's take a moment just before we kind of get into things, just to recognize a player who's not in this lobby, but has certainly managed to do very well. Dongil. Trận này là quá tệ điện năng anh em ạ. Trận này là quá tệ điện năng. Liệu ông này có bán 3 con Silat? Ok. Nếu là mình thì mình cũng bán 3 con Silat để mình mua 3 con 1 tiền. Cái Silat đầu game nó không ngon lắm. Ngày xưa có đội hình Nami gì đấy, Nami pháp sư khỏe thì con Silat đầu game nó rất là khỏe. Nhưng bữa nay pháp sư không yếu nên là con Silat đầu game nó hơi đần. Ông này IGQF này thì đang khởi đầu với cái gì đây? 2 con ngộ không, một con Karma 2 nhưng ông ấy không mua. Tức là ông ấy đang cân nhắc. Nếu mà tính ra tướng ngon thì ông sẽ mua. Còn nếu mà không ra tướng ngon thì ông không mua. Bởi vì có một con Nasus với một con Nasus với 2 con Wukong này, nếu ra con Valibear thì ông mua. Chắc là mua thôi. Bán đi mua con Nasus này. Bán Talia mua Nasus thôi. Nếu may ra Kim Long thì lại tiếc. Ông này non quá. Anh nhá, ông phải mua con Nasus đấy. Con Nasus quan trọng đầu game đấy. Tự nhiên ra cái trái tim Kim Long là sao? Trái tim Kim Long xong cho một rách thì tự nhiên có 3 Kim Long, tự nhiên không mua con Nasus. Ok, để xem là sự lựa chọn lõi của mấy thanh niên là sao. My Paradise thanh niên là chơi trước long top 1 trước thì trận này chọn là số 2 ma thuật rồi. Được một con Lilia 2 sao với một con Wukong 2 à? Ui, 2 con Wukong 2 luôn. Ông ấy đang có 2 con Wukong 2. My Paradise. Thành top 1 trận trước. Mình đã thấy một cái ổ quái thú. Ok, IGQF thanh niên này là hạng 3 lúc nãy. Con Seiya đấy. Thì nó lấy lõi hồi máu bình thường. Hello Vân nha, hello em. Ok, Noel TFT thì lấy chiến lợi phẩm thôi. Chiến lợi phẩm này khá mạnh. They're very often confused. What's really fascinating to me here is we haven't seen a lot of Rage Wing openers in the past, but when I was watching TOC, it was more common than I definitely would have expected. Unfortunately, I think we're also simultaneously seeing why it's not too common. Well, I mean, this was one of the big concerns coming to the competition. China has been leading the world for a while in innovation when it comes to TFT. We've seen more players trying to get into their IGQF này thì vẫn ghép là 2 cuồng long, 2 chiến binh rồng với một con lợn rồi thôi. I mean, it's also an unfair comparison because actually Fly didn't make any items there. And the enemy did have make an item like an edge knife, so it was a bit like debatable. Holy lên level 5 luôn. Ông này lấy là bổ sung quân lực. Nên là lên level 5 luôn. Không dùng một cái 3 tiền nào hết. Dùng mỗi con Rakan. Dùng một con Rakan 4 hút pháp của bố bắt đầu game thì hơi trâu. For an instant 2-star. Oh, that's true too. Yeah. There's a lot of card augments in the game. We just have to end up carrying them. Nhưng mà chắc ông lấy số 2 có thắng rồi. We've got Lilia in the mix though. We do know, as we mentioned before. Má ông Holy này Nhật Bản này anh em. Nhìn mặt Nhật Bản ra mắt luôn đấy. Can be a viable composition. I mean, we do need to weigh. Having a true twos is really good for win streaking early, but it does fall off very hard because you will not have that combat augment. We'll see if My Paradise will be able to cover up for that. Yeah, I think looking into this one, I think Holy looking once again to go for that later game board. We saw how well he was able to play. 4 hộ pháp đầu game nó tanh vãi đái á. Unfortunately, I don't think he's going to be able to use Mirage this game. I'm not saying it's 4 hộ pháp đầu game nó tanh vãi đái chịu sao nổi. Mirage is not exactly. Không đủ đam, một con 2 con ngộ không có chiến binh, không có ngọc long ấy, không đủ đam. Không thể lên cấp để cho fix vào được. Chắc phải rao sau nếu mà ông ấy muốn. Nhưng mà chắc chui tháng 1 thì chắc là không muốn lắm. Sức mạnh đoàn kết với một con bọ cạp cầm của Na Winsu. Đầu tư cái đấy. Investor. This means that he can actually save a beacon, try to go for maybe like a 4-cost 3-star with that, like an Egos, or he can maybe go for 5-cost 2-star. We'll see exactly what direction Newt wants to bring to this game. Traditionally, if you pop one of these in earlier, you're going to stick with it for the later stages of the game. It's really bad. Phải bị tập trung anh em ạ. Đánh đầu từ cái định ở chung kết thế giới này mà như
Như có chọn đánh Kim Long thì thôi đấy, đi đấy đi nha bạn. Má con scanner kia được hack được gần 50 số luôn á. Especially in this circumstance here where we have got a relatively even table. Noel will take their first loss. Summers, Tech Summers, remaining undefeated, coming on. Ok, chỉ có ông Tech Summer kia đang giữ được chuỗi thắng 3 thôi. 100 máu với ông Tech Summer. Tech Summer đang lẻ một cái nịt. Đứng ngay sau đấy là ông Noel đang lẻ một cái kiếm. Còn có cái ông IGQF kia lẻ 4 đồ luôn. This game, very likely we're not going to see that, except the two players at the bottom of the board, who I do believe are full loss streaking at this point. I mean, most of the other games that we've seen today so far in Worlds is that we saw a lot of like Golden Master rods, right? All those rods, but this time it's an investor. Investor means that the tempo will be slow. It means that people will greed economy. So we will actually see relatively weaker early mid games compared to the previous few games, for sure. I mean, I guess there's a good chance. Well, of course, may not necessarily have the highest level. Tech Summer này mạnh quá. Terminology we're using here. So, baby, would you mind just doing a really quick breakdown what tempo is and what does it mean? Tempo means that they are going for compositions that do a lot of damage to other players during the early game while helping them maintain HP. So that's high tempo. That's correct. That's high tempo. So it means valuing economy and itemizations less. So you just slam any itemization that's strong for the early game. You use your goal. You can re-roll once or twice for your pairs. You can level up early for that extra force of nature effect. That usually is the definition of a high tempo game style. We can certainly see Summers is very encouraged to play that high tempo. We've actually got the shapeshifters, the Beast Den moving in there. The extra burst of attacks. Thú đầu game ra mà lại còn có đồ này lại còn Nidalee 2 lại chịu. Quá mạnh. We've seen it come up a little bit more. I think generally if you want to go for like a guild Zaya because then you can fit in the Shyvana and cái ổ quái thú này thì Seoju Sifen cũng được, Saya cũng được.